Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Chính lại tự động, tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Alo alo, còn ai ở ngoài đó mà còn chưa tải Mango Plus để săn vote mỗi ngày cùng với tụi tôi không? Thế bây giờ tôi chờ đúng 3 giây để mọi người quét cái mã ở dưới này nha. 1 2 3. Đừng để tập sau tụi tôi phải lên nhắc nữa nha. Nhớ đó. Đùng đùng. Hôm nay anh thay mặt mọi người họp kết quả. Dễ là ngày đầu tiên bước vào ký túc xá này. Cường bước vô ký túc xá này nè. Dễ là ngày đầu tiên bước vào. Bước vào. Hello mọi người. Mình lên đây hả? Cần cái nhở? Vâng, chào tất cả anh em. Tôi là Bạch Hồng Cường. Mọi người có thể gọi tôi là Cường Bạch. Nếu như mà mọi người cũng biết mình mà mọi người không biết mình thì mình là Bạch Hồng Cường. Ê thì thằng Nguyên Chiến giống chứ. Ấn tượng mà. Nhớ hoài. Rồi. Ngồi. Wow. Welcome back. Welcome back. Vậy là công diễn 2 của chúng ta đã chính thức kết thúc với rất nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau. Và Thảo Tâm xin phép được công bố công diễn 3 của Tân binh toàn năng năm 2025 chính thức bắt đầu. Yes. Chúc mừng. Chúc mừng. Cứ cuộc. Quy tắc thi đấu công diễn 3 như sau. Tương tự công diễn 2, công diễn 3 chúng ta sẽ chào đón 2 nhóm nhạc quốc tế đến với sân nhà. Công diễn 3 bao gồm 2 vòng thi đấu. Ở vòng đấu đầu tiên, mục tiêu chính của các bạn sẽ là phá băng giải cứu các thành viên đang bị đóng băng. Kết thúc vòng đấu 1, nếu giải cứu thành công thì thành viên bị đóng băng sẽ được tham gia vào vòng đấu thứ 2. Nếu thất bại thì vị trí của thành viên đó trong nhóm sẽ được thay thế bởi dancer. Ở vòng đấu thứ 2, nhóm tân binh sẽ chuẩn bị 2 tiết mục để thi đấu với 2 nhóm quốc tế. Một tiết mục vocal với 3 thành viên và một tiết mục performance với tất cả các thành viên còn lại. Cách thức so điểm như sau. Chúng ta sẽ thực hiện so điểm theo hình thức 1-1 từng tiết mục. Tiết mục vocal sẽ so điểm với tiết mục vocal của nhóm quốc tế đầu tiên và tiết mục performance sẽ so điểm với tiết mục performance của nhóm quốc tế thứ 2. Điểm sẽ được so theo cùng một mức thử thách, theo mức mà nhà sản xuất toàn năng Soobin đã lựa chọn ở vòng 2. Các tân binh đóng băng sẽ được tham gia vào tiết mục performance nếu được giải cứu thành công ở vòng đầu tiên. Đặc biệt, nếu thất bại, 3 tân binh có số điểm cá nhân thấp nhất sẽ nguy hiểm. Và ở công diễn 3, nguy hiểm đồng nghĩa với việc sẽ có tân binh bị đóng băng và có tân binh bị loại. Cái này mới đấy. Tụi em, những cái người mà an toàn bị trừ điểm nó không đáng sợ, nó không tệ bằng cái việc mà 3 thành viên đó bị loại luôn. Là cả 2 trường hợp không hả? Là sẽ có loại 1-2 người, sẽ có đóng bằng. Có cái từ bị loại, em cũng hơi sốc và hơi sợ. Tại em đang vào nguy hiểm rồi còn gì. Cái điều mà mình không muốn nhất đó chính là nhìn cái hình ảnh mà các thí sinh phải chia tay nhau. Tại vì đi đến đây thì mọi người cũng đã ở chung với nhau quá lâu rồi, quen với việc có cái sự xuất hiện của nhau. Và các bạn ấy đang ở trong cái độ tuổi là khó kìm được cảm xúc ấy. Nhưng mà cuộc chơi nó là cuộc chơi, sẽ phải có người
đi và có người ở lại, bởi vì nó là một cái cuộc chiến sinh tồn. Wow. Tâm hiểu rằng đây có lẽ là công diễn khó khăn nhất, thử thách nhất tính tới thời điểm hiện tại. Và chúc cho nhà sản xuất toàn năng Subin cũng như tất cả 11 tân binh toàn năng sẽ có thật nhiều năng lượng, thật là nhiều quyết liệt để chúng ta có thể tiến vào công diễn tiếp theo thành công. Thưa tất cả mọi người, ở công diễn 2 vừa rồi thì các bạn đã cùng nhau tiến hành một quá trình đó là bầu chọn nhóm trưởng. Và ở công diễn 2 thì chúng ta đã có nhóm trưởng là tân binh Minh Quân. Không biết là sau khi kết thúc công diễn 2, nhà sản xuất toàn năng Subin có muốn chia sẻ điều gì với lại Minh Quân không ạ? Anh em mình cũng đã dành thời gian để trao đổi và nói chuyện với nhau rồi. Và cái cách anh nhìn Quân ở một cái vị trí như vậy thì anh cảm thấy yên tâm. Và cũng rất là cảm ơn Quân vì đã nỗ lực để hoàn thành tròn trách nhiệm của mình. Rất là thương anh Quân. Rất là thương Quân bởi vì là nó cố gắng rất là nhiều. Bọn em ngủ cạnh giường nhau thì em biết được anh Quân là một người suy nghĩ rất là nhiều. Kiểu như là tâm huyết, quan tâm và chăm sóc được những anh em của mình. Và nếu như mình dành thời gian, có nhiều thời gian cho nhóm thì mình không thể dành thời gian cho bản thân mình được nữa. Đôi khi người ta sẽ quên mất là bản thân mình cũng phải tỏa sáng. Còn bây giờ chúng ta sẽ phải theo luật chơi, chúng ta sẽ phải tìm một đội trưởng mới. Mọi người sẽ tự ứng cử cái vị trí đấy. Anh sẽ ở một bên phòng khác và nếu như ai cảm thấy bản thân mình có thể đảm nhiệm được cái vị trí đội trưởng thì có thể sang gặp anh và chúng ta sẽ trao đổi. Và anh sẽ là người quyết định cuối cùng về cái vị trí đội trưởng trong vòng 3 này. Đây sẽ là một cơ hội rất đặc biệt, bởi đây cũng chính là cơ hội để các bạn có thể thể hiện được rõ nét hơn những khả năng của mình, cũng như đây là hành trình để chương trình tìm ra đâu là nhóm trưởng xứng đáng nhất, phù hợp nhất cho đội hình ra mắt. Và ở vòng công diễn 3 này, chúng ta sẽ có lượt tự ứng cử đầu tiên. Và chúng ta sẽ dành ra 3 phút để các tân binh có thể thảo luận, đồng thời là suy nghĩ để xem bản thân mình đã sẵn sàng cho vị trí này hay chưa. Và sản viên không được tự ứng cử cho vị trí nhóm trưởng tại công diễn 3, đó là 3 thành viên bị đóng băng. Và bây giờ Thảo Tâm xin phép được mời nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ vào phòng quan sát ạ. Ok. Nghĩ kỹ nhá. Dạ. Mình đâu có cần nghĩ gì đâu. Mình đâu cần nghĩ đâu. Các bạn nghĩ đi. Mạnh dạn lên. Chúng tôi chill. Mạnh dạn lên. Mạnh dạn lên. Đăng Hoàng lên, Đăng Hoàng lên. Dạ lên. Mấy anh em. Bí thư kìa. Bí thư tóc vàng. Hai anh lớn thôi. Bây giờ chúng ta sẽ có 3 phút để suy nghĩ, tự ứng cử bản thân cho vị trí nhóm trưởng. 3 phút của các bạn bắt đầu ạ. Nhưng mà cái bị loại nó có liên quan gì đến đóng băng không? Nó không liên quan gì cái đóng băng, nhưng mà cái đóng băng nó cũng sẽ góp phần một lần làm cái điểm của người ấy thấp, anh hiểu không? Nghĩa là sau tổng 3 vòng công diễn, người nào 3 người có tổng điểm thấp nhất là 3 người nguy hiểm, giống như cái đợt này. Thời gian đợt này chuẩn bị nó cũng ít đấy. Thì em nghĩ là thầy có áp lực mà leader cũng áp lực. Anh em phải vất vả hơn nhiều ấy. Bây giờ em nghĩ là anh em ở đây hầu như chỉ có 2 lựa chọn, một là anh, hai là anh Quan thôi. Chứ không ai có đủ tiếng nói hay đủ khả năng để làm leader trong thời điểm tại đâu. Lần này là nhóm trưởng sẽ phải có một trọng trách rất là lớn hơn. Bây giờ mình đã thiếu mất 3 người, phải cần một người đội trưởng dẫn dắt thật là tốt, không phải về phần kỹ năng nữa mà về phần tinh thần hay là tất cả mọi thứ. Vậy nên là dù có anh Cường hay là anh Quan đi chăng nữa thì bọn em đều tin tưởng, không có nghi ngờ gì hết. 3 2 Chúng ta còn 10 giây ạ.
Vị trí leader không phải là một vị trí để tỏa sáng. Vốn dĩ là mình không bao giờ ép đặt bản thân mình vào một cái khuôn mẫu kiểu như là mình phải luôn luôn hoàn hảo, mà mình thích cho bản thân mình cá tính hơn, tự do hơn. Nếu như chọn để trở thành một học sinh gương mẫu hay chọn trở thành một học sinh cá biệt thì mình sẽ chọn làm một học sinh cá biệt. Khi mà khoảng thời gian trước em có cơ hội làm leader, em cũng cảm thấy không thoải mái vì lúc nào em cũng phải kiểu gồng mình lên, cố gắng trở nên chuẩn mực á, để mọi người noi theo á. Vì tính cách em vốn dĩ sinh ra không phải là quá phù hợp cho vị trí leader, và một cái vị trí nó quá nặng nề đi. Em nghĩ là cả em với Cường đều không thích làm leader cho lắm. Thời gian của các bạn kết thúc. Khi mà nhìn vào những cái thứ mà đã trải qua, sẽ có những sự e dè và cái sự gọi là tự vấn bản thân ấy. Cũng nên cần có thời gian để cho các bạn suy nghĩ về việc là mình ở cái vị trí leader đấy thì mình làm được gì và mình sẽ làm như thế nào. Với công diễn lần này thì nó khá là cấp bách. Cái chữ leader nó cũng phải đi kèm với năng lực của người đang giữ cái tên đó nữa. Trong đầu em lúc nào cũng ứng cử cả hai anh luôn. Tại vì anh Quang và anh Cường đều là những người từng làm leader rồi, thì họ sẽ có những cái kinh nghiệm nhất định về việc làm leader. Một là anh Quang làm, hai là anh Cường. Nhưng chắc Quang anh sợ lắm rồi. Nhóm trưởng nó gấu mèo đó, đi hết ra 3 đứa rồi. Còn 3 đứa này, một đứa đóng băng này. Thủ yếu chứ hàng bị loại chắc. Cường ấy chắc cũng sợ tới già rồi. Cũng đi hết. Thôi. Nhưng mà em nghĩ là anh Cường với anh Quang là hai người phù hợp nhất của tụi em. Anh Quang và anh Cường không ai khác ngoài hai ảnh hết. Hello em. Ngồi đi. Rồi. Hello em. Thú thật là với tính cách của em, với cái định hướng nghệ sĩ của em đang muốn phát triển, thì em không muốn làm leader cho lắm. Nhưng mà với một cái vòng nó quan trọng mà nó căng thẳng như thế này, thì em nghĩ là tất cả mọi người đây đều cần một cái người có thể đứng ra động viên tinh thần, cũng như là làm một chỗ dựa tinh thần nó vững chắc cho anh em, để mà cũng có thể vượt qua được một cái cung diễn ba mà nó vừa là giải cứu đồng đội mà vừa còn là ảnh hưởng đến cả kết quả có thể sẽ khiến các bạn bị loại. Đúng rồi, chính xác. Thực ra là cái trách nhiệm gánh vác cái công diễn này rất là căng. Trước khi vào chương trình này thì ở ngoài, những mối quan hệ bên ngoài lúc nào em cũng được bảo bọc và em cảm thấy rất là thoải mái về điều đó. Em không biết sao nhưng mà khi vào đây á thì đa số tất cả các anh em đều nhỏ tuổi hơn em, và em có cảm giác là em thực sự là muốn lo cho mọi người. Nên là từ đó em mới bắt đầu học làm leader, học để trở thành một người đội trưởng tốt. Thì em nghĩ là vòng này không thể là ai khác ngoài em với Cường cả. Tại vì thực sự em cảm thấy cái vòng này nó cực kỳ nguy hiểm. Kiểu 11 đứa tụi em cùng chung một cái đam mê, nhưng mà tụi em vào đây tụi em tập luyện trong một cái môi trường nó khắc nghiệt như vậy, nó khó khăn như vậy. Kiểu cái việc mà nhìn thấy anh em bị đóng băng hoặc là anh em có nguy cơ bị dừng lại, em không chịu được. Vòng trước thì anh thấy em có nói là kiểu em vẫn cần phải có thời gian em quan sát thêm, cũng như là em hiểu thêm về các bạn. Anh chỉ muốn hỏi là với cái lần công diễn này thì theo em là em đã hiểu được tất cả các bạn chưa, và em đã cảm nhận được là nếu như em trở thành một leader thì liệu những cái lời nói của em và cái cách
em lead các bạn ấy thì liệu các bạn có phục được em hay không? Trong những ngày sắp tới tập luyện, chẳng may mà có một vài bạn, mấy bạn ấy không phục em thì em sẽ làm như thế nào? Em nghĩ là đấy sẽ là quá trình, và em tin em sẽ làm gương cho các bạn, là bản thân em cũng sẽ tự khắc phục những cái khuyết điểm của mình. Em không dám nói là em đủ hiểu tất cả các bạn ở đây, nhưng mà em chỉ biết là em đã phần nào em đã biết cách để làm việc chung với các bạn rồi. Cái việc để khiến người khác có phục mình hay không á, em nghĩ là phải trải qua quá trình. Em không thể nào đứng lên và nói là bạn phải phục tôi cả. Cái quá trình vừa qua em nghĩ là đủ để chứng minh cho cái việc là em đang rất là nghiêm túc với cái con đường em theo đuổi và có trách nhiệm với tất cả anh em ở đây. Ok. Đối với anh ấy thì mỗi một người sẽ có một cái cách để mà mình lead những người khác. Tại vì mỗi người sẽ có một cái cá tính khác nhau. Nhiều khi về chuyên môn thì có cái nọ cái kia không bằng anh em thì sẽ rất là khó nói. Đấy thì những cái thứ đấy anh nghĩ là nó không quan trọng bằng việc là cái leader ấy là những người nói được phải làm được. Và đúng như em nói là phải làm gương cho các bạn còn lại. Nếu kể cả là em được chọn hay là không được chọn thì anh vẫn mong muốn là em vẫn giữ được cái tinh thần này đối với những người anh em còn lại. Lúc nãy thì Cường có gặp anh và Cường cũng tỏ một cái thái độ cũng rất là quyết tâm. Và em cũng thế, anh cảm nhận được hai đứa hiện tại bây giờ nó giống như kiểu là một cái chỗ dựa cho các anh em còn lại. Thực ra thì với cả em, cả Cường về chuyên môn ấy thì anh nghĩ rằng là các em là những người rất là chăm chỉ, có tài năng. Trong những cái ngày mà tập luyện ấy là các bạn còn rất nhiều người chảnh mảng để mà fix những cái việc đấy như nào ấy, thực sự là nó rất là vất vả. Mà cái quan trọng là cái công việc của một người leader đó chính là giúp mọi thứ nó đi vào quỹ đạo để cho các thầy giáo, tất cả mọi người đều yên tâm về những cái chuyện tập tành của các em, cũng như là đảm bảo được cái việc là sản phẩm khi mà lên sân khấu nó chỉnh chu. Kể cả em hay là Cường làm leader của vòng này thì anh vẫn sẽ tin là hai đứa sẽ làm tốt. Còn cái công việc bây giờ của anh là anh sẽ suy nghĩ thật kỹ để đưa ra cái quyết định là em hay là Cường sẽ làm leader của vòng này. Nhá, thank you Quan. Cảm ơn anh. Chờ đợi nhá, chơi nhá. Dạ vâng. Về nghỉ đi. Ok. Quan và Cường là hai người có hai cái tính cách nó khá là khác nhau. Mình cũng mường tượng ra luôn cái cách mà hai người sẽ làm leader thì nó sẽ như thế nào. Nếu như Cường làm thì có thể là nó sẽ hơi cứng nhắc hơn Quan. Nhưng Quan thì sẽ kiểu nhu hơn, sẽ hòa nhã hơn. Nhưng mà trong cái đấy thì lúc nào cũng sẽ có mặt lợi mặt hại. Sao rồi anh? Sao anh nói chuyện thôi. Nói chuyện thôi, không gì đâu. Và gặp anh Bin giống gặp mà giống nói chuyện với mày á, kiểu hơi xì xì. Thôi về với va của anh em ơi. Va. Này là dây à? Thôi bảo rồi bây giờ bà không mình anh em đèn break anh em đứng nhảy thôi tạo sáng thôi. Sao anh? Nói chuyện trải lòng với anh Subin thôi. Và người được chọn sẽ là... Và anh với Cường ai cũng được hết. Tại vì kiểu hai đứa đều muốn đứng lên để gánh cái trách nhiệm ở vòng này. Vậy là hai ứng cử viên của vị trí nhóm trưởng của Công Dưỡng 3 là Bạch Hồng Cường và Hồ Đông Quang cũng đã có cơ hội để có thể gặp gỡ nhà sản xuất Toàn năng Subin. Và theo thông tin mà Thảo Tâm đã nhận thì nhà sản xuất Toàn năng Subin cũng đã đưa ra quyết định. Ok, vừa rồi thì có Cường và Quan là hai bạn mà đã sang bên kia để nói chuyện với anh về việc ứng cử để làm leader trong vòng này. Trước khi mà anh nói về cái việc anh chọn ai để làm leader ấy, anh muốn tất cả chúng ta sẽ phải làm việc lại về tâm lý. Anh muốn các em không mang tâm lý trì trệ nữa. Anh muốn các em năng lượng hơn. Bây giờ chúng ta hết giờ trì trệ rồi. Kể từ ngày mai là mình sẽ quay trở lại công việc. Và cái việc mà anh chọn leader ấy là một cái việc mà anh nghĩ rằng nó rất là quan trọng. Và cái người mà anh chọn leader thì anh hy vọng rằng sẽ làm tròn cái trách nhiệm của mình và là một người có trách nhiệm cũng như là có tiếng nói với tất cả anh em còn lại. Các anh còn lại phải tin tưởng cái người làm leader này để chúng ta có một cái công diễn thứ ba nó trọn vẹn. Và anh không muốn nhìn thấy một thành viên nào bị đóng băng hay kể cả là bị loại.
anh sẽ công bố leader công diễn thứ 3 sẽ là Thì em nghĩ là tất cả mọi người ở đây đều cần một cái người có thể đứng ra động viên tinh thần cũng như là một chỗ dựa tinh thần nó vững chắc cho anh em. Em sẽ làm gương cho các bạn, là bản thân em cũng sẽ tự khắc phục những cái khuyết điểm của mình. Cái quá trình vừa qua em nghĩ là đủ để chứng minh cho cái việc là em đang rất là nghiêm túc với cái con đường em theo đuổi và có trách nhiệm với tất cả anh em ở đây. Nhìn thấy anh em bị đóng băng hoặc là anh em có nguy cơ bị dừng lại, em không chịu được. leader công diễn thứ 3 sẽ là Cường Bạch. Cường Bạch. Cường Bạch. Quan thì em cảm giác nó cứ bị buồn buồn. Một phần là bởi vì em đoán là bởi vì nó chưa có spotlight và Quan đang đi tìm cái spotlight cho bản thân mình. Em thì em rất muốn Quan làm một vòng, nhưng mà mình biết rằng ở trong cái công diễn thứ 3 này các bạn sẽ phải thực sự rơi vào những cái thử thách khó khăn, và mình cũng phải phân tích xem là ở trong thời điểm này thì ai sẽ là người hợp với cái vị trí leader này. Khi mà nói chuyện với cả hai bạn thì mình nhìn thấy cái tinh thần của Cường cao hơn. Khi mà mình nói chuyện và mình đối diện với một người ấy, thì Subin hay nhìn vào mắt của người đấy, và cái ánh mắt nó sẽ thể hiện cái việc bạn có quyết tâm hay không, bạn có thực sự quyết liệt với việc đó hay không, và bạn có đủ chân thành với việc đó hay không ấy. Thì Subin thấy Cường rất là kiên định, còn Quan thì vẫn còn đang khá là ngờ vực của bản thân, và Subin sợ là nếu như với Quan mà làm leader vòng này thì nó sẽ hơi quá sức với Quan. Thì nó đúng như vậy. Anh Subin hiểu được những cái khó khăn mà em đang gặp phải. Anh Subin thấy được là cái năng lượng gần đây của em nó không được như ban đầu. Anh Subin nhìn thấy được là em đang có rất là nhiều suy nghĩ, chưa có thể nào giải bày được, chưa có thể nào mà kiểu tìm ra lối đi cho bản thân mình được. Tại vì từ khi những ngày đầu tiên bước vào chương trình rồi thì mọi người đều luôn đặt kỳ vọng vào em, mọi người đều có những cái suy nghĩ là em là một người có cái cơ hội làm nghề lâu hơn các anh em còn lại. Nên là những cái gì mà em có ở thời điểm hiện tại á, nó là điều mọi người cho nó là điều hiển nhiên rồi. Kiểu bây giờ em có hát, có rap, có nhảy, có làm bất kỳ điều gì nữa thì mọi người cũng không đủ wow với tất cả mọi người. Nên là em biết là mọi người kỳ vọng em rất là nhiều, và em muốn đi giải cái bài toán làm sao để em có thể thoát ra khỏi cái vùng an toàn của bản thân. Cả em và Cường Bạch, anh Subin chọn ai em cũng đều rất là respect cái điều đó, và em hoàn toàn tin tưởng vào cái lựa chọn của anh Subin. Anh hy vọng rằng với sự lựa chọn này của anh và với những gì Cường đã nói với anh, hãy giúp anh cùng với những người anh em hoàn thành được phần thi thật tốt, chỉnh chu trong công việc học tập, cũng như là tất cả các cái hoạt động xung quanh, cũng như là tinh thần của tất cả mọi người rất là quan trọng. Hãy tiếp tục cố gắng để ý cũng như là lắng nghe tất cả những người còn lại và giúp cho các anh em còn lại cùng phấn đấu để đi lên. Và anh hy vọng rằng anh sẽ được nhìn thấy một leader Bạch Hồng Cường trong vòng đấu này. Vâng, vâng anh. Thật ra là trước lúc anh Cường đứng dậy ứng cử là anh Cường quay ra hỏi em cơ. Để muốn anh làm leader không? Câu hỏi đấy em phải hỏi anh. Đúng rồi. Anh có sẵn sàng làm leader không? Được không? Em thì lúc nào em cũng trong cái list kiểu em bầu cử leader của em ra ấy, thì luôn luôn có anh Quân và anh Quan. Nói chung là em nghĩ là vòng này nó rất là quan trọng. Trong năm công diễn thể nào cũng sẽ có một công diễn anh làm leader. Anh Cường vốn dĩ anh Cường rất là nghịch. Anh Cường thì đối với em nó hơi cứng nhắc một xíu, nên là em chỉ sợ là khi làm việc sẽ khó kết nối với anh em. Mọi người cũng biết tính cách của anh Cường rất là cá tính, ảnh sẽ hơi phóng khoáng hơn một xíu. Sao nhỉ? Ý là thật ra là một phần anh cũng muốn cho bản thân mình thêm nhiều trách nhiệm để mà tương tự là kỷ luật lại bản thân, cũng như là muốn thúc đẩy tinh thần của tất cả mọi người đi lên thôi. Và mọi người cũng biết là cái vòng đấu này là một vòng đấu rất là quan trọng. Quan trọng không những là vì là mình phải giải cứu các đồng đội của mình nữa, mà còn là cả thi đấu và còn ảnh hưởng đến cả kết quả nguy hiểm và sẽ có người phải ra về. Nên là anh cũng mong muốn là cùng nhau hợp tác để mà có thể không có bất cứ một thành viên nào bị loại hoặc là nguy hiểm trong vòng cuộc diệt 3 này. Nên là những gì anh có thể làm, và anh mong mà mọi người có thể cùng giúp đỡ nhau ha. Okay. Năng lượng lên.
Em biết là mình hoàn toàn có rất nhiều điểm xấu. Mình hoàn toàn không phải là người 10 điểm trong mắt anh em. Nhưng mà mình nghĩ là mình luôn luôn dành một cái tình cảm rất là chân thành đến tất cả anh em. Cái tình cảm anh em của mình xây dựng nó rất là real. Mọi người phải chơi thân với nhau thật thì mọi người mới tạo ra một cái sức mạnh tập thể tốt được. Thật sự thì tình cảm chân thành luôn luôn là sức mạnh trong một cái tập thể, bởi vì bọn em Allrounder đã có một thành tích, đã có những cái cú lội ngược dòng đầy ngoạn mục như vậy thì không có lý gì mà anh Cường không tin rằng là cái tình cảm chân thành sẽ giúp anh em đi lên cả. Anh Cường thì luôn là người rất là thương anh em và rất là trân quý những cái khoảnh khắc làm việc với nhau. Project còn chưa được mở nữa trời. Anh đấy là cái cần thiết cho em thật, tại vì là bởi vì là đấy mọi người thấy anh Cường Bạch cũng rất là giỏi, cũng nhảy rất là giỏi, rap cũng rất là ok. Nói chung là cũng có tiếng nói, cũng nói nhiều. Và em biết rằng là anh Cường sẽ thay đổi theo hướng phù hợp nhất với tất cả 11 người và làm cho anh em đều phải phát triển. Đó là cái điều mà em tin tưởng anh Cường. Em muốn anh Cường làm. Em nghĩ là anh Cường làm được. Bởi vì anh ấy cũng không làm để cho vui và cũng phải thuyết phục anh Subin thì mới có được cái vị trí leader này. Mình rất là không thích cảm giác kiểu như là có ai đấy có cảm thấy bị lạc lõng ở trong nhóm. Mình muốn tất cả mọi người phải cảm thấy đây là một cái tập thể, là một cái nơi mà mình rất là tự hào khi thuộc về. Mình vẫn mong rằng nó sẽ là một sự kết hợp. Cường là leader nhưng mà mình vẫn muốn có một cái gì đó từ Quan. Cường và Quan là hai cái mắt xích mà rất là liên kết với nhau để điều hòa lại toàn bộ cái không khí của top 11. Thì em với Quan phần nào trong bọn em cũng có điểm gì khá là giống nhau. Mình chỉ mang cái trách nhiệm ra thôi. Tại vì là một người đông thì cái trách nhiệm là cái thứ rất là quan trọng và nó được làm được. Em cảm thấy một chút phần nào đó vui trong lòng, tại vì hơn ai hết có Cường Bạch làm leader cũng rất là yên tâm. Yes, mình cảm thấy rất là vui vì ít nhất là mình đã có thêm một người anh có thể san sẻ cho mình một phần nào đấy về cái trọng trách leader lần này. Mày, anh là ai? Mới chọn bạc liêu nghe chơi. Em có chọn bạc liêu mà em. Thì nhóm mày phải là tao với mày thôi. Mình thích cái hình ảnh đấy vậy. Hình ngang như là big shot. Đến đây anh không nghe lọt. Make it like a Chết rồi, chết tôi rồi. Ủa gì vậy? Sao đây? Sao hốt hoảng thế? Hôm nay bạn đã vào Mango Plus săn vote chưa? Tôi xém nữa tôi quên rồi đấy. Vào săn vote ngay luôn này. Không biết nữa, không có nhớ. Tôi chết rồi, tôi cũng quên rồi. Rồi thế thì vào nhanh đi còn gì nữa hả ông? Tôi đùa bạn ấy. Chứ tôi săn vote trên Mango Plus rồi. Mà bạn chăm chỉ vào app thế đã săn được vote nào chưa? Ôi giời, bạn nhìn đây này. Hôm nay nhá là tôi giữ chuỗi 21 ngày check in nhận vote mỗi ngày rồi đấy. Ghê chưa? Để tôi flex skill tính nhanh cho bạn xem này. 100 cộng 60. Cái gì vậy trời? 100 cộng 60 nhân 21 cộng 120 nhân 3 cộng 60 cộng 60 cộng 60 cộng 120 cộng 120 cộng 180 cộng 30 nhân 21 bằng 2950. Ui, bạn kinh ấy nhỉ? Bây giờ tôi biết là bạn không chỉ mỗi rap hay mà lại còn tính toán hơi kinh ấy nhá. Chứ còn gì nữa, bạn thử tính xem nào, bạn thử tích số vote của bạn xem nào. Tính làm gì cho mệt. Cứ mở app ra xem vote mỗi ngày thôi. Vừa săn được vote nhá, vừa xem một số vote. Chẳng cần phải tính toán như ai. Trời, đây tôi chỉ cho. đâu, tôi xem nào. Mà thôi, tính nhanh không bằng chăm chỉ bạn ạ. Anh em mình phải vào app săn vote mỗi ngày. Đây này. Và nhớ nhá, xoài đây chủ nhật mỗi tuần thì vote được nhân 2. Chăm chỉ là những vote ê hề luôn. Dĩ nhiên rồi. Đây này bạn nhìn này, tôi cũng đăng ký gói SVIP trên Mango Plus rồi. Cứ thế mà vào nhận vote cày view mỗi ngày thôi. Cũng săn vote như bạn đấy. Ôi, hay là anh em mình set 12 giờ trưa mỗi ngày đi. 12 giờ trưa. Mango Plus. 12 giờ trưa nhá, chốt 12 giờ trưa nhá. Ok. Trời. Xoay bút hồi xưa có cháu xoay bút. Ui, đỉnh đấy. Yeah. Lên xe hay à? Anh cho này thôi, hồi xưa. Đây, xong rồi lại còn. Nói đấy.
Giờ anh cũng chưa xoay bút à? Xoay bút, cái xoay bút này này. Biết biết. Hay vãi. Hồi xưa em học trên mà. Bạn anh vòng quay giỏi lắm. Bạn anh nó Mình chơi hồi cái trò như thế này rồi. cái này hả? Cái này cơ bản, basic foundation đấy. Foundation thôi. Hồi xưa anh học đúng một combo tự ấy thôi nhưng mà phải là cái bút to hơn, nhìn nó sướng. Bút này không quay được. Rồi cái này nữa. Đấy, có basic. Có cái này nữa. Fan tapping à? Rồi. Chưa nghe bài Real Talk với cả bài ấy đúng không? Mọi người biết luật rồi nhá, tức là cái vòng đầu tiên là mình sẽ thi một bài, hai nhóm quốc tế là thi 2 bài và sẽ lấy điểm trung bình cộng. Giống vòng này. Thì bài đầu tiên là bài Real Talk. Real Talk. Cái ca khúc đầu tiên đó chính là Real Talk. Một cái ca khúc với âm hưởng rất là Âu Mỹ, màu kiểu Mountbatten Afrobeat. Sẽ là một bài kiểu nó khá là slay và nó kiểu pha với dance. Các bạn chưa anh chưa là rất là hợp giọng với đứa luôn ấy. Em thấy rất là hay luôn và nó cũng rất là hợp với cả tất cả các anh em và nó cũng là một cái bài hát mà đủ độ cháy và đủ độ để gây ấn tượng để có thể gọi là chiến thắng để có thể dã băng được các anh em. Em thấy khá là hay, khá là bắt tai, mặc dù em mới nghe một lần thôi nhưng mà cũng đã khá là nhớ được một vài giai điệu ở trong bài. Em đã dễ nhớ rồi thì khi mà bọn em thể hiện ca khúc đó trên sân khấu thì mọi người cũng có thể dễ dàng ngân nga theo được câu hát đó. Thì đây là một bài hát mà cũng rất là nổi tiếng của anh Mr. Siro. Nó rất là giằng xé, rất là cao trào và nó rất là có một cái sự tự sự rất là cao. Và nó có một cái đặc điểm nữa là bài hát này nó rất là cao, nên Subin cần bạn có quãng giọng cao nhất và cái khả năng vocal gần như là tốt nhất. Chờ đợi một người dù biết chẳng có cơ hội, điều gì nên ta vẫn giữ im lặng, muộn phiền người chưa lên đôi vai này, rồi mai còn cần anh không một vòng trong tối tăm không gian lối. Đó là những gì mà ai phải kiên nén tất cả đau đớn tôi thả để bên ai. Thực sự thì bài vocal này thì quá quen thuộc với tất cả anh em trong top 11. Ai cũng đã từng nghe bài này rồi. Đó là một sản phẩm rất là nổi tiếng từ những khoảng thời gian rất là lâu trước rồi. Và em cũng là một người rất thích bài này ở những giai đoạn trước đây. Lúc đó em có suy nghĩ rằng là nếu mà em có một chất giọng tenor thì em rất muốn là người được hát bài này ở trong lần công diễn này. Và anh Subin đã viết ra những cái phần X-Part rất là hay. Kiểu em nghe phát là em đã thấy là chắc chắn bài này sẽ hot luôn. Và cái bài hát cuối cùng là bài Gương Vỡ Làm Lành, là một bài mang nó là một bài hát hiện đại nhưng mà có mang một chút âm hưởng ngũ cung dân gian. Đó là những cái câu láy đặc trưng của nghệ thuật dân gian. Lần này thì thật sự là bài hát này nó là một cái màu sắc hoàn toàn mới luôn. Tại vì trước đây khán giả nhìn bọn em là kiểu những chàng trai performance theo hơi hướng kiểu K-pop một chút. Nhưng mà lần này thì bọn em chuyển một phát sang kiểu hơi dân gian, kiểu hơi ngũ cung ấy, sẽ mang đến một cái màu sắc trẻ và hát theo kiểu phong cách ngũ cung mới. Nó sẽ rất là hay và
nó sẽ gây lại ấn tượng cho khán giả. Ba bài hát cho cái công diễn 3 lần này thực sự là 3 bài hát mà nó rất là cần thiết ở thời điểm hiện tại. Tại vì con 3 là một con rất là quan trọng và rất là nguy hiểm. Nên là việc có một bài hát có cái âm hưởng dân gian của Việt Nam mà trong đó là một cái nước đi thực sự rất là thông minh. BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. Ngủ kiểu gì mà nó nhanh nhúm vậy? Dậy phải gấp chăn đầu tiên. Trông bị ép thế. Nó chưa bao giờ nhỏ ngủ dậy gấp chăn luôn á. Hôm nay để ý luôn á là lần tiên nó gấp chăn luôn. Có nó gấp thì chăn cuốn cái miếng chả giò. Cũng sẽ giò. Giờ nên phải đẹp. Nhìn gấp chăn là biết lần đầu tiên gấp chăn rồi. Nhìn cái gì cả gấp chăn. Chào ơi. Đi học kìa, đi học đi kìa. Trễ giờ rồi. Đấy mọi người ơi. Đi học. Muộn giờ. Đi học rồi nhá. Có thể đâu. Có thể đâu. Thiệt mà. Nó khá là trống vắng. Trước giờ em chỉ toàn là tập luyện liên tục luôn, ngày nào cũng phải dậy sớm tập 3 bài một lúc kiểu như vậy, nên là bị quen cái cảm giác đó rồi. Kiểu mỗi buổi sáng dậy em thấy kiểu mọi người chuẩn bị đồ đạc rồi nhìn mọi người sùm lắm kiểu vậy, thấy cũng hơi buồn một xíu thôi. 안녕하세요. 안녕하십니까. 안녕하세요. 선생님. 멘토. 우리가 그 첫 번째 무대잖아. 그리고 지금 멤버들 3명도 또 프리즈 돼 있는 상태이기도 하고 최대한 그런 일이 발생하지 않도록 우리 8명이 1라운드에서 최대한 멋있는 모습 보여줬으면 좋겠고 일단 해봅시다. 네. Nhiên thấy mình đóng bằng một mình không sao, nhưng mà tự nhiên liên lụy tới mọi người phải cứu này kia cũng buồn. Tội nghiệp mọi người phải tập này kia. Gì quan trọng mọi người không muốn cứu mình đâu. Muốn sút và đít người ông ấy một cái. Muốn chứ không muốn cứu là nãy giờ đây thôi, đâu cần đi tập chi đâu. Lần đầu tiên có cảm giác bị đóng băng. Đúng rồi, lần đầu tiên cảm giác bị không làm gì á, bị thua kiểu vậy. Khi em bị đóng băng là em đã thấy có lỗi rồi. Tại vì em lại phải gây thêm áp lực cho các bạn an toàn để đi giải cứu tụi mình. Em cũng hơi áy náy với mọi người một xíu. Nhưng mà cái đó là một cái gọi là tình thế không có thể nào tránh khỏi được và không có thể nào từ chối được. Mình phải chấp nhận nó thôi. Cái việc mà mình đi tập luyện xong rồi ở ký túc xá vẫn còn 3 thành viên ngồi lại chờ đợi mình, kiểu trông chờ vào cái kết quả, cái thành quả mình mang lại. Cái cảm giác nó là thực sự là một cái áp lực vô hình. Và em cảm nhận được điều đó ở tất cả các thành viên. Kiểu mọi người không nói nhưng mà em nhìn em có thể cảm nhận được. Cách duy nhất mà em có thể làm hiện tại là cố gắng thôi. Thanks for my fans, all of the dance. 1, 2, 3, 4. Haters on the crown. 5, 6, 7, 8. Lòng em bị sai dáng người. Nó hơi chéo một tí. 이렇게 가죠. Yes, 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 yes. 5, 6, 7, 8. 여기서 내가 말한 포인트들만 좀 살려줘. 이게 첫 번째 콤보가 되게 중요해. 그래서 땡솔마 칠 때 땡솔마 박 요거까지 박. Không biết bên kia tập sao ha? Bài Real Talk hả? Ừ, cái bài đó hay quá trời luôn. Ê, bài đó ổn à, đáng lẽ có phải có anh với em á. Ủa,
Ba người Tôi đang nói về nhảy mà. Nhảy mà. Performance mạnh nhất trong Việt Nam mà đúng không? Ê, có gì mà giờ mình được coi lén bài Real Talk, tại vì đó giờ mình chưa được coi lén, ý là mình chưa được coi một bài hoàn chỉnh của Real Talk với lại Khóc Cùng Em luôn. Hay đi không? Đi xem xíu không? Đi. Chắc hé cửa thôi, đừng có vô. Ekip ơi, có thể nào cho tụi em vào kiểu như phòng monitor để tụi em quan sát các bạn tập luyện được không? Tại vì tụi em cũng khá là lo cho bài Real Talk đợt này. Cảm ơn ekip. Xem coi tình hình xem thôi. cho nó an tâm một xíu. No joke man định ngọt, I'm not kidding, real talk. Không gian chỉ biết trái ngọt, break it like jackpot. No joke man định ngọt, I'm not kidding, real talk. 너무 많이 틀린다 지금. 특히 롱이. 롱아, 너만 지금 계속 박자가 다른 애들이랑 달라. 그리고 득주희, 너 막사 다 넣어줬는데 그렇게 추면 안 된다니까. 진짜 연습 많이 해야 돼 이거는. Tại vì bình thường nếu mà tập sáng sớm lúc nào cũng mình cũng bị lờ đờ. Tập khuya, tập tới trễ, xong sáng dậy sớm tập đâu nổi. Biên độ bị rộng á, bị rộng quá. Mà tụi mình toàn nhảy biên độ nhỏ, nhảy cũng nhỏ rồi. Thực sự thì trong đầu em đang suy nghĩ rất là nhiều. Nó cũng không nằm ở bản thân em nữa, mà đang nằm ở rất là nhiều bạn. Và cũng không thể nào bắt các bạn là phải cố gắng hết sức để mà có thể cứu mình. Thật ra bọn em đều làm tất cả mọi thứ vì nhau, vì cái tinh thần của nhau, vì một cái mục đích chung để bọn em cùng nhau cố gắng. Như là khi mà mình cảm thấy có bất cứ một ai bị bỏ lại, ngay trong đấy là còn có cả Quân, từng là leader, và mọi người cũng đã góp được khá nhiều cái giá trị cũng như vai trò của mình trong nhóm câu chuyện 2. Nên là em nghĩ là khi mà Quân đã vì mọi người thì đến thời điểm này thì mọi người cũng sẽ vì Quân, vì Tân, vì Hiếu mà dốc hết sức mình. 더 빨리 해야 돼, 더 빨리. N. 알겠지? 6, 7, 8. 1, 2, 3. 주희야, 그 자꾸 막 일찍 돌려고 하지 마. 알겠지? 1, 2, 3에 돌아야 돼. Bọn em mới tập được có khoảng 1-2 ngày đấy nên chưa có quen bài, cũng chưa có hiểu bài nên là cũng có nhiều sai sót. Tất cả mọi người đang chạy 200-300% sức lực của mình. Nên là những cái sai sót là những thứ không thể tránh khỏi. Và nó vẫn đang được cải thiện hàng ngày. Em chưa bao giờ nghĩ là em phải đi nhảy để đi cứu một người biết nhảy cả. Tận hai người biết nhảy, 2 con bài gần như là nhảy mạnh nhất của chương trình Vì Đóng Băng. Lần này em phải đi nhảy để cứu 2 con người đấy. Trời ơi. Mình là bị tinh thần thôi, người ta là vừa bị tinh thần vừa bị thể xác luôn. Vẫn chưa đều lắm ấy. Cố lên mọi người ơi. Căng đấy. 2 cỗ máy nhảy đang ngồi xem em nhảy. Em biết là em có nhảy sai. Em có thể hình dung ra được là cái ánh mắt của Minh Tân với Minh Quân lúc đấy nhìn em nhảy như thế nào. Như này. 보통 연습 주도를 누가 해? 리더. 끄엉이가 지금 여기 리더지. 그래서 내가 지금 이미 충분히 설명해줬어. 사비든 뭐 안무가 들어가는 부분들. 그러니까 너가 지금 잠깐 내가 한 10분 정도 시간 줄게. 정리하면서 애들이랑 합을 좀 맞추는 연습을 너가 좀 해봐. 좀 하고 내가 10분 있다 한번 볼게. 1. Nhìn vòng tay nhá. Rồi. 2. Nhớ là phải cong này. Mà cái này mọi người chuyển qua á, mọi người phải có cái gì hít. Bắc, hít này. Đấy thì nó mới rõ công tác được. 5, 6, 7, 8, 1, 2. Đứng yên. 5, 6, 7, 8, 1, 2.
ba tà bốn này. Cái này cái tay này thì anh nghĩ là free được, nhưng mà cái phần ngực bắt buộc phải là đi giống nhau và nó phải đi dần xuống. Nó đổ xuống không? Ừ, đổ xuống. Lại luôn. 5 6 tạ 7. Đi mẫu tác này thôi nha anh cho anh nhá. 5 6 7 8 6 tạ 7. Ok, nối vào luôn này. Bây giờ làm từng tác là phải làm chắc vào, nét vào. Tắc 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 tắc, không làm nét vào. 5 6 7 8 cùng tắc bùm bùm tắc bùm tắc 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 bùm bùm đấy. Ở lần này thì em thấy anh Cường là một phiên bản hoàn chỉnh hơn và một phiên bản trách nhiệm hơn là ở bật va. Em không nói là đợt va anh Cường không trách nhiệm, mà đợt va thì bọn em với một cái năng lượng và một cái đội hình ít người hơn thì anh Cường buông lỏng hơn. Nhưng mà ở cái đợt này cái mức độ quan trọng ở cái vòng này là giải cứu ấy, cho nên là anh Cường không có buông lỏng nữa mà anh đã trách nhiệm hơn và anh cẩn thận hơn từng những cái động tác nhỏ để cho làm sao cho cả đội hình đều có thể toát ra những cái năng lượng cũng như là cái biên độ giống nhau. Tung tung tung. Mạnh lên. Bạn này chân em đứng này sao được? Nhớ nhá, cái này phải giữ nhá. Phải giữ nhá, giữ xong cái xuống cái 3 4 nhá. Đừng bị lỏng, đừng bị lung lắc gì hết. Mạnh vào này. Rồi, bây giờ chốt lại cái tay nhá. Tay này vẫn đang không đều này. Cái này này, bây giờ mọi người muốn như này hay là muốn như này? Anh em xuống rồi. Xuống này, hất lên này. Hất lên này. Phải có cái này này. 1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 tạ 4 5 6 7 8 1 2 3 tạ 4 5 6 7 8 1 2 3 tạ 4. Ok. Còn một cái nữa là cái này. Mọi người đang bị không có chắc nhịp á. Nó phải là cắt cừng đúng không? Làm chắc nhịp vào. Đừng có bị kiểu đúng không? Bây giờ nó bị nguyên lỏng này, Lâm Anh đang lỏng này. Nó phải cùng cừng cắt, nó phải sát nhịp vào. 5 6 7 đi hít cái. Bùm tắc tung tung tắc. Đẹp. 5 6 7 đi. Bùm tắc tung tung tắc. Đúng rồi. Lại phát nữa nào, làm cái này. Tung tung làm rõ động tác à. 5 6 7 đi. tung 딱 뚱뚱. rồi hết giờ. 10분 동안 끄엉이가 짚어주는 포인트들이 다 좀 그런 것들이었어요. 그 컨트롤에 관련된 것들. 되게 어디서 어느 박자에 딱 멈춰줘야 되고 어느 박자에 어떤 동작을 했을 때 뭐 어떤 모양이 나와야 되고 이런 것들을 위주로 너무 잘 해줬고, 그렇게 하고 나서 바로 음악에 틀고 제가 보니까 당연히 그 10분 전보다 더 나아질 수밖에 없었고. No joke mà em định nợ. I'ma keep it real talk. Không gian chỉ biết trái ngọt. Make it like a jackpot. No joke mà em định nợ. I'ma keep it real talk. 너무 잘했고 좀 다들 봤을 때 진짜 다르거든? 잘했어. 진짜 잘했어. 네. Phần nào mình cũng đã được công nhận rồi, dù một chút xíu, nhưng mà mình thấy cái sự công nhận đấy nó phải được tạo ra bằng kết quả là bọn mình có cứu đồng đội của mình hay không. Chứ còn mình sợ là cái sự công nhận của thầy sẽ không có kết quả gì quá nhiều nếu như mà cái công diễn ban này bọn mình sẽ không kể cứu đồng đội của mình. Đó là một cái suy nghĩ mà em lại thấy nó hơi tiêu cực một xíu. Tất nhiên là để có thể cứu được 3 người thì cái mức độ hoàn thiện của bài của bọn em nó phải thực sự tốt, và để được có một cái bài thực sự tốt thì phải cần những cái việc anh Cường đang làm. Đó là một cái vòng lập em nghĩ là mình chỉ cần tin vào rằng mình sẽ cứu được và tin vào những cái gì mà mình đang làm đúng. Hiểu. Khán ứng là xong cái kíp đầu tiên á, xong cái kíp bắt đầu kíp thứ hai mới đi.
Đau dạ dày quá, bị đau dạ dày á. Uống lên. Lúc đó thì cũng không hiểu sao tự dưng em bị cái bụng em bị quặn đau. Em nghĩ là bị đau dạ dày. Sao đau bụng ấy? Ăn sáng chưa? Chưa. Thực sự thì những cái ngày gần đây bọn em luôn liên tục em nghĩ là ai cũng mệt mỏi, ai cũng đang ở trong trạng thái rất là cần được nghỉ ngơi rồi, nên là chỉ cần một người mà mất tinh thần một xíu thôi sẽ là làm ảnh hưởng đến tất cả anh em luôn. Em cố gắng tìm cách làm xoa dịu cơn đau và em cũng muốn cùng anh em để tập. Em cũng không muốn rằng là việc em đau cũng làm ảnh hưởng đến tinh thần của anh em, và điều đó làm ảnh hưởng đến cả những anh em đang bị đóng băng nữa. Và bọn em luôn muốn không để ai bị bỏ lại cả, vậy nên là muốn cứu cả ba, vậy nên bọn em cũng muốn cố gắng hết sức. Ok. Good. Ôi ơi ơi, làm sao gương vỡ lại lành vì thế anh nhịn cho nhanh, mỗi cái tâm trí xuống dốc không phải anh ơi ơi, lại như cơm nước bánh tráng nhưng cá lóc không canh, đời đơn chiếc không tắm mau mãi. Do là đợt công diễn 3 lần này thì em, anh Hiếu và Quân Bi chỉ tập có một bài thôi, nên là thời gian rảnh của tụi em cũng khá là nhiều. Để tận dụng thời gian rảnh đó thì tụi em đã rất là chăm chỉ tập thêm bên ngoài, ý là thêm ngoài lề những cái thời gian rảnh đó để thực sự là có thể dễ dàng ăn khớp với tất cả các anh em còn lại. Bị sao á? Khó chịu đi. Phải luyện xong cái này mới được. Phải luyện xong cái này mới được. 1. Chân thẳng nè, chân thẳng. Mà cái gì mà xa với vậy, nhỏ thôi. Ngay vai đây nè, ngay vai đây nè. Cuộn vô. 4 5 6 Chịu ở kia đỏ xong rồi qua thế thẳng lên. thả lỏng ra xíu, đừng có bị tập trung vào cái động tác đó quá. Với cái tinh thần của ba đứa bị đóng băng thì không thể nào mà dậm chân tại chỗ được, và không thể nào mà u liền một chỗ đợi các bạn giúp được. Bản thân tụi em cũng phải tự cố gắng, tự support lẫn nhau, giúp đỡ nhau, và em với Tân cũng sẽ giúp đỡ Hiếu có thể gọi là nhảy tốt hơn và có thể bằng kịp các bạn được. Tụi em cũng không có muốn bỏ Hiếu lại phía sau. 6 7 đi. Bam bam bam, tiếp luôn. Quên tay rồi. Chết. Quên tay rồi. Biết gì không Hiếu? Người lỏng quá, không có nhảy được. Không phải, nó nằm ở cơ không có siết, không có nhảy được. Siết rồi, đau lắm á. Nó không có vô form. Mấy cái động tác này tập nhiều thì nó sẽ bị lú ấy, kiểu nó sẽ bị dễ bị nhầm lẫn. Khi mà mình không có suy nghĩ nhiều thì nó sẽ được, nó sẽ ok, nhưng mà để mà mình đặt cái suy nghĩ nó vào nó quá nhiều, mình để ý quá nhiều vào chi tiết, tự nhiên là tay chân nó lại luống cuống, nó lại không theo sự kiểm soát của mình ấy. Bây giờ sáng em với lại Quân B với lại anh Hiếu á được coi monitor mọi người tập. Được coi monitor mọi người tập. Xong rồi ba đừng có khóc không? Anh em đang cố gắng là cứu mọi người. Thế xong mặt Quân Bi méo luôn. Cũng chưa đều lắm ấy. Căng đấy. Mà tình hình tới được nhiêu %? Ổn đi thi chưa? Đó, bọn anh đang tính bảo thầy đặt cược 15%. Không biết là anh em cảm thấy như nào? Odin. Thế đội hình 8 cũng đẹp mà. Là đẹp. Thôi tin em sẽ cố gắng cứu mọi người. 8 mà đóng băng thêm 3 nữa là 5 là đẹp luôn.
ถูhết chưa? Mày trong giờ học để thấy nhắc hoài chứ. Không hiểu sao luôn. Mày cũng tập nha, cứ lên lớp mà lại thế. Tập nếu mà không hát ấy thì nó còn đỡ, mà hát vào cái là nhịp loạn nhịp luôn. Cái đấy phải tập thôi, tại vì cả hát cả nhảy hát mà. Mình ghi hát một đường rồi mà hát một nhịp khác mà nhảy một nhịp khác nữa. Thì nó bắt buộc mình phải theo, đúng không? Nghe nhiều vừa hát vừa nhảy. Cái đoạn mà cúi xuống này của Long em vẫn sợ anh đút cái mặt không? Không, em thấy không ai dám cúi đặt xuống cả ấy. Cứ sợ đằng sau. Mình bị lú cái gì không? Không, anh hết lú rồi. Anh lú à? Nguyên thì kéo người qua không kịp. Kiểu chưa bao giờ anh nghĩ là anh sẽ phải đi nhảy để cứu người khác. Anh nghĩ là em cần phải cố gắng gấp rất là nhiều lần với tất cả mọi người, tại vì thực chất khi mà em chia sẻ với anh là em không biết nhảy, em mới lần đầu em học lớp anh thì anh cũng hơi lo. Thực sự là tớ không quen cái việc là cơ thể của tớ cứ di chuyển qua di chuyển lại, thì nó khá là khó đối với mình, vì bản thân mình chưa đủ khả năng, áp lực vì mình phải đối mặt với cái điều mà mình chưa bao giờ mình từng làm và mình chưa có nền tảng vững chắc về nó. Sao đây? Sao đây? Có gì á? Sao anh ơi? Vào đây để tập mà, không sao. Sao anh ơi? Anh nghe đầu tiên mà. Không sao. Có anh em ở đây mà. Không sao Sơn ơi, hát với anh kèm sao Sơn ơi? Đi hát để cứu còn tự tin chứ. Cũng áp lực. Để nhảy để cứu con Bì. Thôi người ăn xong cho nghỉ ngơi nhé. Thôi ngồi. Đây, bye bye. Good morning. Bye. Làm miếng cuối đi à? Chúc anh qua ăn ngon miệng. Ăn ngon miệng nha. Mình cắt máy được rồi. Bài hát này quyết định đến con đường hoạt động nghệ thuật của ba thành viên, quyết định đến cái kết quả, cái thành quả suốt một cái quá trình tập luyện và thi đấu của các bạn, nên là Tất cả mọi người đều phải tập trung toàn lực với nhau, tại vì thời gian rất là ngắn để có thể giữ được một cái đội hình đẹp nhất trong team của mình. Thầy có nói là ý tưởng là một cú lộn về phía trước, thì em có chia sẻ là em có thể làm được điều đó, nhưng mà cách đây 5 năm trước, nên là trong vòng 2-3 ngày thầy hỏi em có thể làm được điều đó một lần nữa hay không, thì và em nghĩ là kiểu bản thân em và tất cả mọi người còn lại không còn gì để mất ấy. Thì em bắt buộc phải thắng ở công diễn lần này. Em tập cũng khá là nhiều, kiểu vai này nọ của em cũng hơi sưng. Nếu bây giờ em nói có sao thì cũng đâu giải quyết được vấn đề. Nếu mà kiểu chỉ vì cái vết thương, vết bầm mà mình dừng lại á, thì em nghĩ cái vòng đấu này nó không có ý nghĩa gì hết á. Cái vòng đấu này là vòng đấu mà bắt buộc tụi em phải chiến thắng bằng mọi giá. Nên là những cái vết bầm, vết chày nho nhỏ nó không phải là vấn đề. Và bắt buộc em phải làm bằng được cái điều này. Thì em rất là thích cái cảm giác kiểu cái tinh thần của anh em là kiểu brotherhood đó. Thực sự là thân thiết với nhau thật, tôn trọng nhau thật, kết nối được với nhau, trở thành một team không những mạnh mà còn là một nơi mà bất cứ ai cũng phải tự hào về nó. Hành trình bùng nổ của tụi mình đã chính thức bắt đầu tại Mango Plus với chương trình săn vote mỗi ngày. Đăng ký hội viên để nhận vote, vào app mỗi ngày tích vote, lập hội cùng fandom, gom vote khủng
đều đầy đủ ở tại Nhà Xoài. Bỏ lỡ ngày nào làm mất vút ngày đấy đấy nhá. Tải Mango Plus để debut cùng tụi mình nha. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Khó kén vươn mình, cất cánh bay cao. Xin được chào mừng quý vị khán giả đang cùng đến với công diễn 3 của chương trình Tân binh toàn năng 2025. Chương trình của chúng ta được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh VTV3 Đài Truyền hình Việt Nam và 20 giờ 30 phút trên các nền tảng YouTube của Year One và chính thức có mặt tại ứng dụng Mango Plus. Cảm ơn quý vị khán giả đã đến thật đông đủ, thật tràn đầy năng lượng và vô cùng xinh đẹp tuyệt vời cho những bộ cánh lộng lẫy để chúng ta cùng cổ vũ cho những nghệ sĩ trên sân khấu. Cùng chào mừng tất cả quý vị và các bạn. Quý vị khán giả thân mến, ngày hôm nay đã là vòng mở đầu của công diễn 3. Điều đó có nghĩa là gần một nửa hành trình đã đi qua. Bên cạnh việc chứng kiến rất nhiều những cảm xúc của những người nghệ sĩ ở trên sân khấu và những tình cảm yêu thương của quý vị khán giả, thì Phi Linh đã nhìn thấy sự gắn kết hơn, sự yêu thương hơn giữa các thành viên trong đại gia đình Tân binh toàn năng. Cá nhân Phi Linh cũng có cơ hội được gần gũi hơn với những chàng trai của chúng ta, hiểu được nhiều hơn về những giọt mồ hôi của những người nghệ sĩ ở phía sau sân khấu. Và trên hết thì Linh hiểu được rằng các nhà sản xuất của chương trình Tân binh toàn năng đang nỗ lực từng ngày để cố gắng tạo ra một mô hình đào tạo và phát triển tài năng chuyên nghiệp để giúp cho những người nghệ sĩ Việt có thể tự tin vươn tầm quốc tế. Và trên hành trình ấy thì không thể thiếu được sự ủng hộ cổ vũ của quý vị khán giả. Quý vị khán giả chính là những người thắp lửa, giữ lửa và truyền cảm hứng cho những người nghệ sĩ trên sân khấu của chúng tôi. Một lần nữa xin được chào mừng quý vị khán giả đến với công diễn 3 của Tân binh toàn năng 2025. Và để có được những sân khấu bùng nổ, Phi Linh xin được thay mặt nhà sản xuất gửi lời tri ân đến nhà đồng đầu tư, các nhà tài trợ đã luôn đồng hành sát cánh, giúp cho các tân binh của chúng ta cháy hết mình với giấc mơ âm nhạc. Và đầu tiên xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà đồng đầu tư Techcombank, sinh lời tự động, nhân rộng giá trị, mở lối tiềm năng. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kim Cương Lay's, nét khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lay's, cuốn vui chọn show. Xin được gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng của hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới, tự tin tỏa sáng, vươn mình ra thế giới. Xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ bạc, nhãn hàng siêu cay từ nhà sản xuất Ace Cook đã đồng hành cùng với chương trình Tân binh toàn năng. Sự đồng hành từ siêu cay đã tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nền tảng giải trí chính thức của Year One, Mango Plus, tương tác đỉnh nhất cùng Tân binh toàn năng tại Mango Plus. Tân binh toàn năng, it's show time! Và ngay sau đây, trước khi chúng ta đến với những phần trình diễn chính thức trên sân khấu được quý vị khán giả cho điểm, sẽ là một lời chào sân vô cùng hào sảng đến từ những người bạn quốc tế của chúng ta. Are you ready?
Chúng ta hãy cùng chào đón những người bạn đến từ Hàn Quốc, nhóm nhạc Aku. Everybody looks so thirsty. 도파민 가득한 bad news. 달콤한 유혹과 bad news. They're walking like zombies. 뽐내야 돼 brand new. 화면에 너 stay tuned, baby. Where are you? 너의 눈은 가늘게 all day. 솔직해지길 건네. 가시로 가득 지장 농담 속에. 진짜 네 모습을 원해. Hey. We are not perfect. 눈을 가린다고 다 완벽해질 수 있을까? That's impossible. It's time to choose. Don't be sad. Don't be need this. Don't be need that. Don't be mistakes. Don't be rapid. 너랑 챗바퀴. Don't be need this. Don't be need that. Don't be mistakes. Let me set you free. 수치럽 정해진 결말. 이래서 it gon' be alright. Don't be need this. Don't be need that. You don't need that. Let me set you free. 이건 이래야 돼 저건 저래야 돼 땀을 들을 바엔 차라리 될래란 death 옆모습으로 판단이 내려대는 쟤는 또 호락되네 얼대인 나 유혹 속에서 me We are not perfect 눈을 가린다고 다 완벽해질 수 있을까 That's impossible Don't be need this, don't be need that Don't be mistakes, don't be repeat 또란 챗바퀴 Don't be need this, don't be need that Don't be mistakes, let me set you free Switch it up 정해진 결말 이래서 it gon' be alright Don't be need this, don't be need that 또 당연한 것처럼 줄을 세우고 점수 매기지 능력은 내가 돈은 빚이 받는 C 얘보다는 쟤보다는 걔가 위는 하루 종일 보지만 아무것도 할 수 없지 누군가 빛이 바랄 때 드리워지는 jealousy 욕심만 가득 채워지 현실은 너를 괴롭히지 바보 같은 짓은 나 you gotta stop 어디서 뭐라든 너희는 고민을 깨물고 있어 baby 다 봤어 던져 느껴지는 내 ready for changes Yeah I can feel it girl 걸음마다는 그 순간 새로운 너를 볼 수 있을 거야 Oh yeah 지금부터 yeah Don't need this, don't need that, don't make mistakes, let me set you free. Switch it up, it's a crossfire. 이래서 it gon' be alright. Don't need this, don't need that, don't need that, let me set you free. Oh yeah. 펼쳐져 북바라켜봐, 이 펼쳐져 북나가. 저절부터 다 받아 적어, 저절부터 다 적어. Fantastic! Give it up for Aku from Korea. Các bạn thấy các chàng trai trên này của chúng ta như nào ạ? Có bùng nổ không ạ? Có đẹp trai không ạ? Và các bạn có muốn gấp đôi visual trên sân khấu bằng việc chúng ta cũng mời ra đây nhóm nhạc quốc tế còn lại không ạ?
Và cùng với ác cử trên sân khấu của chúng ta sẽ cùng chào đón nhóm Phoenix and the Wonder Music. Mày trồng cây, mày trồng cây. Mày trồng cây, mày trồng cây. Mày trồng cây, mày trồng cây. Mày trồng cây, mày trồng. Một bên là hình ảnh rất là trẻ trung, rất là năng lượng và dễ thương. Một bên rất là ngầu và rất là cá tính. Và sân khấu ở giữa thì vẫn còn trống. Điều đó có nghĩa là chúng ta sẽ mời ra đây 11 chàng trai tân binh thăng cấp. Xin mời. Hello everyone, we are Phoenix. Hello, I'm Joe， 我是成龙。Hello, I'm Keith， 我是佳琪。Hello, I'm Max。Hello, I'm Eden， 陈俊廷。Hello, I'm Vito， 夏普阳。 인사드리겠습니다. 둘, 셋. We are. We are. 진짜 준비다. 안녕하세요. Xin chào tất cả mọi người, chúng mình là Tân binh thăng cấp. Và một lần nữa chúng ta dành một tràng vỗ tay cho đội hình tân binh thăng cấp của chương trình Tân binh Toàn năng 2025. Và Việt Linh xin một lần nữa được giới thiệu trưởng nhóm của mỗi nhóm nhạc. Đầu tiên là ác cử đến từ Hàn Quốc với trưởng nhóm Yeonmi. Thank you everybody. Yeonmi. Trưởng nhóm của nhóm nhạc Phoenix đó chính là Max. Great to see you guys. Ladies and gentlemen, the leader of Show It All Vietnam this time, Cường Bạch. Baby chill, không ai ngờ đây thì em và anh là con với siêu hợp anh. Đừng có bao giờ đâu performance sẽ là biết được sao này đây. Vài vết sức cũng chỉ là lướt qua, tìm một phát cũng còn được stress ya. Sự vòng vây này bên em, anh không chút từng ngày bóng hình kia dành riêng. Thì Linh đang nhìn thấy là các bạn ấy mang rất nhiều quà để dành tặng cho nhau trong lần ra mắt đầu tiên này đến với Việt Nam. Xin được mời ba trưởng nhóm có thể tiến về khu vực trung tâm sân khấu ạ. I know, biết đến bao giờ, now we gonna bring it up. Nồng cháy lên nào, giữa bầu trời ngàn muôn ánh sáng. Cho Việt Linh được hỏi là mình khệ nệ tay xách nách mang những món quà gì vậy á? This is our locals and our urban. Wow, để Linh cầm giúp bạn. Và đây có một cuốn album có những hình ảnh rất đẹp về các thành viên của nhóm Phoenix. Phi Linh cũng muốn hỏi xem là đối với ác cử thì các bạn mang đến món quà gì về á? So this is our third mini album. This is our third mini album, Hope, and it contains a photo book also. Wow. We also wrote a message for the rookie team. Wow. Oh. Okay. In Vietnamese, of course. Cho Phi Linh được hỏi là ai là người viết lá thư này đây á? Dạ em à. Thank you very much. Và bạn biết không là ở trong này Linh còn nhìn thấy là có rất nhiều những món quà khác nữa. Wow. Một chiếc áo của Aku. So this is a T-shirt of our team, and this also means wish you guys good luck. Wow. So I hope you guys enjoy our gift. Yes. Thank you. 감사합니다. Thế còn nhóm tân binh thăng cấp của chúng ta thì tặng quà gì cho các chàng trai đây ạ? Em rất muốn là khi các bạn nhóm nhạc quốc tế đến đây, khi sử dụng món quà này thì sẽ nhớ là các bạn đã có một cái kỷ niệm rất đẹp ở Tân binh Toàn năng, và nhớ đến những cái người đang đồng hành và đang cùng tạo ra những bài trình diễn rất là rực rỡ cho các bạn khán giả ở đây cùng xem ạ. Đây là chỉ là một chiếc khăn chuối của Tân binh Toàn năng ạ. Yeah, đây chính là chiếc khăn của chương trình Tân binh Toàn năng.
Yeah. Vậy thì hãy gửi tặng nhau những cái tình cảm đó đi ạ. Xin mời ạ. Hãy thể hiện tình cảm đó đi ạ. Các bạn thấy hình ảnh này trên sân khấu có đẹp không ạ? Có tuyệt vời không ạ? Vâng ạ, và chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay một lần nữa cho các nhóm nhạc trên sân khấu của chúng ta. Và bây giờ chúng ta cùng chụp chung với nhau một tấm hình nhá, trước khi chúng ta đi vào bên trong để mà chuẩn bị cho những phần trình diễn tiếp theo. So now let's take one photo together, all together. Yeah. Các bạn khán giả đã sẵn sàng chưa? Chúng tôi cũng đã sẵn sàng. Tân binh toàn năng, it's show time. Chiếc khăn tân binh toàn năng thì nó có rất là nhiều công dụng luôn. Mọi người đi tập, mọi người cũng có thể mang theo bên mình này. Xong rồi mọi người có thể đi chơi, đi bất cứ đâu. Là một cái phụ kiện rất là dễ để phối đồ á, rất là dễ để mang theo bên mình. Và em hy vọng là bất kể sau này đi nữa thì tất cả các thành viên Orchard cũng như là các thành viên Phoenix khi mà có dịp sử dụng chiếc khăn đó sẽ nhớ đến tụi em, nhớ đến những cái bạn thực tập sinh vẫn đang cố gắng theo đuổi ước mơ từng ngày. Và một cái mà tụi em cảm thấy thực sự rất là thích đó là album của hai nhóm nhạc này. Và tụi em hy vọng là sau này tụi em cũng sẽ được như họ. Tụi em cũng sẽ được phát hành những cái chiếc album và được trao tặng đến những người fan hâm mộ của bọn em. Đó giống như là một cái thành tựu, một cái thành quả nho nhỏ của một tập thể, của một nhóm nhạc có thể tạo nên như thế. Rất là nhiều ý nghĩa đối với bọn em. Và quý vị khán giả thân mến, công diễn 3 ngày hôm nay sẽ là một sân khấu rất đặc biệt, nơi mà cá tính và sắc màu khác biệt của thế hệ trẻ sẽ được tỏa sáng ở trên sân khấu này. Công diễn 3 gồm có 2 vòng đấu. Trên sân khấu sẽ là sự góp mặt của 2 nhóm nhạc quốc tế. Một lần nữa xin được giới thiệu với quý vị và các bạn nhóm nhạc Orchard đến từ Hàn Quốc và Phoenix đến từ Warner Music. Bởi vì công diễn 2 nhóm tân binh thăng cấp đã thất bại một trong 2 vòng đấu, cho nên theo luật chơi đã có 3 tân binh bị đóng băng. Điều đó có nghĩa là ở vòng thi đấu này thì 3 tân binh đóng băng sẽ không được quyền tham gia biểu diễn. 3 tân binh này chính là Minh Hiếu, Minh Tân và Minh Quân. Và vì vậy nhiệm vụ của vòng 1 của công diễn 3 này chính là vòng phá băng. Bằng sự trình diễn của mình, nhóm tân binh thăng cấp sẽ phải thể hiện một tiết mục trình diễn thiếu vắng sự xuất hiện của 3 thành viên nói trên. Tại vòng phá băng này, 2 nhóm quốc tế sẽ lần lượt trình diễn trước. Khán giả sẽ bình chọn cho từng tiết mục và điểm trung bình cộng của 2 nhóm sẽ trở thành tiêu chí để đánh giá cho sự bứt phá của nhóm tân binh thăng cấp. Giờ là lúc mà chúng ta sẽ cùng xem các mức thử thách được ban tổ chức đặt ra cho vòng 1 của công diễn 3 này như thế nào. Và nhà sản xuất toàn năng Subin cũng như đội hình tân binh thăng cấp đã quyết định lựa chọn cho mình mục tiêu thử thách ra sao. Xin mời các bạn hãy cùng hướng lên màn hình. Mục tiêu của các thử thách như sau: đạt 90% so với nhóm quốc tế. Nhóm tân binh thăng cấp và nhà sản xuất toàn năng Subin sẽ phá băng được 1 thành viên. Đạt 100% so với nhóm quốc tế sẽ phá băng được 2 thành viên. Và nếu đạt 115% so với nhóm quốc tế sẽ phá băng cả 3 thành viên. Chúng ta có mong chờ điều này không ạ? Và không biết là nhà sản xuất toàn năng Subin và nhóm tân binh thăng cấp lựa chọn cho mình mức thử thách nào? Theo các bạn là mức thử thách bao nhiêu ạ? Bao nhiêu ạ? Liệu đó có phải là một yêu cầu quá cao không ạ? Hãy cùng xem. Ủa mọi người có xem thử mấy cái sản phẩm của nhóm Orchard với lại Phoenix? Có xem. Ủa bữa với tụi mình ngồi xem chung mà không nhớ. Mà xem sơ sơ thôi.
Đâu thì anh biết là cái nhóm A cừ kia độ tuổi trung bình tầm 24, 25 chỉ thôi, không quá lớn lắm. Nói chung là đã tiền bối đã thấy giỏi hơn mình rồi. Cái bạn Kiên á, 2K4 là lớn tuổi nhất. Nhỏ tuổi nhất là bao nhiêu ấy? Lớn tuổi nhất á hả? Nhỏ là 2K9, 2K9, 2K8. Thấp hơn vỡ luôn. Không tin à? Không tin. Người tin hay Nghe mình già quá. Người tin hay không? Mình già rồi. Hello, xin chào tất cả mọi người. Rồi, ngồi đi. Ok. Hôm nay thì như mọi lần chúng ta đều phải làm một cái công việc, đó chính là anh em mình cùng bàn luận để tìm ra một cái mức thử thách cho công diễn 3. Thì công diễn 2 là chúng ta đã bị thua. Chúng ta sẽ phải cộng thêm 3% cho cái công diễn 3 này. Thế nhưng mà bù lại thì có một cái tin vui, đó chính là chúng ta đã được 3% của cái hoạt động tiếp sức tân binh, đúng không? Huề. Bên cạnh đó thì cái hoạt động ngày hôm nay của các bạn sẽ được giảm thêm 30% thử thách. Báo công vất vả cả ngày hôm nay. Thế là đúng rồi. Thế nên là chúng ta sẽ không bị mất gì cả. Thế là huề vốn. Thế là các em đều nắm được rồi, đúng không? Và đối với anh thì cái công diễn 3 này sẽ là một cái công rất là quan trọng, bởi vì 3 thành viên là bị đóng băng. Vậy cho nên là chúng ta sẽ phải đặt một cái mức thử thách như thế nào để có thể phá băng và cứu 3 bạn đang bị đóng băng. Thì mọi người cùng xem nhé. Cái luật chương trình lần này nó khá là khốc liệt. Đây là lần đầu tiên mà em có thể trực tiếp trải nghiệm cái cảm giác mà sâu sống còn. Khu đây em cũng lo lắng lắm, tại vì nếu mà chọn 90% thì chỉ cứu được một người thôi, mà một người đó chưa chắc em hay là bạn nào sẽ được cứu nữa, nên là em thấy cũng khá là rủi ro. Từ trước đó là bọn em chưa từng một lần nào dám tự tin chọn 115% ở các lần công diễn cả. Vậy nên là em nghĩ là để mà có thể cứu được 3 người nó là một cái thử thách rất là khó. Sao? Làm sao mà có thể cứu một thành viên được, đúng không? Tới bến phải cứu cả 3. Tới bến rồi. Thế là mình cũng chưa chọn 115 bao giờ mà. Ví dụ Chính xác ấy, từ đầu đến giờ chương trình đến giờ mình chưa bao giờ mình chọn 115. anh ơi, ví dụ là điểm của mình là nằm ở khoảng 105%. Nếu mình chọn 115 nhưng mà mình chỉ đạt được 105 thôi thì là thua. Đưa ăn cẳng em hay không ạ? Đúng rồi, nếu mà mình là chọn cái nào là chắc cái đấy là mình sẽ không cứu được luôn á. Cái này căng đó. Phải ép mình tới cái đường cùng. Em thấy chương trình càng ngày càng ép tụi em vào một cái guồng kinh khủng hơn ấy, càng ngày càng đưa ra những cái luật kinh khủng hơn ấy. Thật sự rất là lo, tại vì đây là mức đầu tiên mà tụi em là siêu can đảm để có thể đặt cái mức cao đến như vậy. Tại vì cái mức này nó rất là nhiều rủi ro. Anh rất là mong muốn là các em sẽ nỗ lực để chúng ta có thể phá băng được 3 thành viên với cái mức thử thách là 115%. Thì anh nghĩ rằng là cái mức thử thách này nó sẽ là một cái để cho tất cả các bạn có thể đoàn kết lại với nhau và cùng nỗ lực có một cái bài trình diễn nó bùng nổ hơn hẳn 2 cái công diễn vừa rồi luôn. Yes. Mọi người có quyết tâm không? Yes. Phải thế thôi anh. Phải thế thôi chứ. Tâm nhá. Phải thế thôi. Bắt buộc tụi em phải chọn cái mức đó thôi, tại vì tụi em sẽ muốn cứu tất cả các thành viên. Phải cứu được cả 3 người, tại vì phải có một cái sân khấu mà đủ 11 người. Bọn em đang làm một thể thống nhất. Vì tụi em, những người bị đóng băng mà phải đặt cái mức thử thách nó khó tới như vậy lần đầu tiên luôn, nên là cảm thấy lúc đó cũng cảm thấy hơi hổ thẹn một xíu, hơi có lỗi với anh em một xíu. Cái điểm cá nhân hay là cái điểm ấy, nó không nằm trong tầm tay của mấy ông ý. Giá như cái điểm cá nhân ấy, nó tính bằng trong quá trình này, không mình hoàn thiện kỹ năng này, thì em nghĩ là không ai ở đây bị thấp cả, nên là cái thấy tội lỗi em thấy rất là xả. Nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với nhóm tân binh hăng cấp đã quyết định chơi khô máu cho vòng này, đó là lựa chọn mức thử thách 115%. Điều đó có
nghĩa là nếu thành công họ sẽ giải cứu được hoàn toàn cả 3 thành viên và cả nhóm sẽ cùng nhau biểu diễn tiếp ở vòng 2 của công diễn 3. Tuy nhiên thử thách này chưa bao giờ là dễ dàng. Nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với đội hình tân binh thăng cấp đã phải lựa chọn một đặc quyền đặc biệt. Khi bắt đầu hành trình thi đấu quốc tế với nhóm tân binh thăng cấp, ban tổ chức đã dành cho họ một đặc quyền. Và anh có một cái khóa anh muốn dùng nó ngay bây giờ. Chắc là các em không nhớ đâu, anh không nhớ. Cái hồi lúc mới vào có một cái hộp bí mật. Đúng rồi. Khi mà anh Subin có nhắc lại về một cái đặc quyền của bọn em thì em còn nhớ lại là ngày đầu. Đây là món quà, cũng là hành trang đầu tiên mà chương trình dành tặng cho các bạn. Chiếc thẻ này có tác dụng giảm mức thử thách và tăng mức an toàn. Nhưng hãy nhớ, thẻ này chỉ có hiệu lực sử dụng duy nhất một lần mà thôi. Khi mà bọn em bắt đầu cái hành trình này thì ban tổ chức cũng có tình thương mến thương tặng một cái phiếu quà tặng. Anh muốn sử dụng một cái thẻ đặc quyền gia tăng an toàn để trừ 11%. Tức là sao? Xác suất đạt mục tiêu chúng ta sẽ cao hơn, vừa có thêm sự chắc chắn để vượt qua. Và đây không chỉ là thời điểm chúng ta phải bùng nổ mà còn phải là giữ an toàn cho cả đội. Vậy cho nên anh nghĩ thời điểm này là cái thời điểm mà chúng ta sẽ phải dùng cái hộp an toàn đó để chúng ta trừ đi 11%. Mình nghĩ mình nên sử dụng cái đặc quyền đó vào thời điểm này bởi vì đây sẽ là một cái thử thách nó khá là sống còn đấy. Đây sẽ là một cái mà phải quyết định giữa việc là maybe là sẽ có thành viên bị loại và mình không muốn ai trong số 11 bạn sẽ phải dừng chân ở đây. Và giống như là em tìm được một cái tia sáng vậy đó. Em cảm thấy đỡ áp lực hơn hẳn luôn. Cảm ơn anh Subin, cảm ơn chương trình. I love Tân binh toàn năng. Ok, cho em xin cái hộp đặc quyền gia tăng an toàn. Đây. Thẻ gia tăng an toàn trừ 11% mức thử thách có giá trị sử dụng một lần duy nhất. Ok, và cái này anh sẽ trao lại cho trưởng nhóm ông Khương, Bạch Công Khương. Vâng, xin. Tân, Quân và Hiếu, anh nghĩ là mọi người nên trân trọng cái giây phút này và cái cơ hội này bởi vì chúng ta sẽ chỉ có một cái lần duy nhất được trừ những cái phần trăm nó nhiều đến như vậy. Bình thường như các em ở các vòng trước ấy, nếu chúng ta thắng chúng ta mới chỉ được trừ có 3%. Nhưng mà đây là chúng ta được trừ hẳn 11%. Vậy cho nên là anh muốn sử dụng cái thẻ này vào ngay bây giờ vì chúng ta có tận 3 thành viên bị đóng băng. Anh đặt trọn niềm tin vào cái công diễn 3 lần này. Anh vẫn muốn nhìn thấy các em qua từng công diễn ấy, nó phải có sự thay đổi qua từng thành viên ấy. Và cái rõ ràng nhất ấy là cái signature của bản thân ấy, cái cá nhân của mọi người ấy, nó càng ngày nó càng được bộc lộ rõ ra. Thì những cái đấy nó mới để lại trong lòng khán giả được. Hiểu không? Dạ, vâng. Nhá, ok. Cố gắng lên. Xin mời nhà sản xuất toàn năng Subin xác nhận lại mức thử thách cho vòng 1 là 115%, tương đương với giải cứu 3 thành viên bị đóng băng. Trong trường hợp giải cứu không thành công, các tân binh tham gia trình diễn tiết mục vòng 1 bị trừ 100 điểm cá nhân mỗi tân binh, riêng 3 tân binh bị đóng băng sẽ không bị trừ. Mình nghĩ về các cái điểm số của các em vào cái thời điểm này nó là một phần nhưng mà nó cũng sẽ không quan trọng bằng cái việc mà các em có lại được những đồng đội đứng bên cạnh. Đối với một số anh em thì đây chưa phải là cái cơ hội cuối cùng. Đây mới chỉ là một cái chặng đường bắt đầu của anh em trong sự nghiệp làm nghề. Nhưng mà cũng có một số anh em đây có thể là cơ hội duy nhất và cuối cùng trong cái sự nghiệp làm nghề của anh em. Cho nên là mọi người đều đang rất là cố gắng nỗ lực, dốc hết sức ra để có thể đem lại một kết quả tốt nhất. Chính vì thế cho nên là tất cả anh em chúng em đều phải cố gắng bằng được để có thể giải cứu 3 anh em, để 3 anh em có thể được đứng sân khấu cho anh em cảm nhận thấy là mình đang được công nhận. Giá trị của chiếc thẻ này đó chính là giảm đi 11% mức thử thách. Tương ứng mỗi thành viên là 1% thử thách. Chúng ta có đội hình 11 thành viên của tân binh thăng cấp. Vì vậy tấm thẻ này có giá trị 11%. Tuy nhiên chỉ được sử dụng một lần duy nhất. Và sau khi sử dụng tấm thẻ một lần duy nhất gia tăng an toàn thì mức độ thử thách mà nhóm tân binh thăng cấp phải vượt qua đó chính là 104%. Và ngay lúc này thì
các tân binh thăng cấp của chúng ta cũng đã sẵn sàng ở khu vực phía trong rồi. Thì Linh rất là muốn là các tân binh của chúng ta nghe được nhiều hơn nữa tiếng của quý vị khán giả để cổ vũ cho họ, đúng không ạ? Còn bây giờ với quý vị khán giả truyền hình, với quý vị khán giả đang có mặt ở nhà thi đấu Tân Bình ngay lúc này, thì Linh sẽ mời quý vị khán giả cùng giải mã sức nóng của Tân Binh Toàn năng 2025 với những phần trình diễn đầu tiên đến từ nhóm nhạc quốc tế. Hãy cùng xem đó là nhóm nhạc nào. Xin mời. 그럼 단체 인사 먼저 드리겠습니다. 둘, 셋! We are! Xin chào, mình là Andy. Xin chào, mình là Ryoto. Xin chào, mình là 현민. Xin chào, mình là Chihan. Xin chào, mình là Chi Viễn. Xin chào, mình là Kim. Xin chào, mình là Toa. Xin chào, chúng mình là 네, 우선 이 비타민 I라는 노래는 세상에는 뭐 비타민 A, C 등등등 여러 가지가 있지만 뭐 가장 중요한 비타민은 바로 나 자신 I라는 그런 이제 희망적이고 긍정적인 메시지를 담고 있는 노래인데요. 가장 중요한 내 자신을 잃지 말자라는 메시지를 담고 있는 노래입니다. 저희가 이 노래를 이제 하게 된 것도 사실 어떻게 보면은 베트남 팬분들에게 저희들의 이런 노래의 메시지와 그리고 강렬한 퍼포먼스 그리고 저희들의 무대 위에서의 에너지를 보여드리고 싶어서 비타민 I를 선택하게 되었습니다. Dù kết quả có thế nào thì mình mong là mục đích chung của chúng ta là đem đến những màn trình diễn tốt nhất đến cho khán giả, nên là mong là các bạn sẽ luôn cố gắng và cháy hết mình trong sân khấu ngày hôm nay nha. Cố lên. Cố lên. Cố lên. Quý vị thân mến, hãy cùng hướng mắt về sân khấu để chào đón màn trình diễn mở đầu cho vòng 1. Ngay bây giờ, ca khúc Vitamin I đến từ nhóm ORC. Infinite, iconic, impossible, that's what I don't have. 너무 다 나올라버린 내 호랑이 기운이 온몸에 돌고 도네. I gotta feel it. 머리 어깨 무릎 발 거침없이 let it hit you deep inside. 독이 되는 말은 다 모두 잊어. 눈이 부시게 밝아진 내 vision. I will be the light, taking my prescription for my soul. I know exactly what you really need. 눈이 wow. So many don't. 내 온몸에 동 그 vitamin A, B, C, D, you need I. Don't care, don't know but okay. 눈이 반짝이잖아, oh yeah. 계속 건축이잖아, why A, R, C, you need that. 내가 쓰면 그때 짜릿해 flow through your veins. 빠르게 내 main ends pick up the 바람의 king. Know you want it. 두근거리까지 전해지는 걸. Just take a little vitamin I. Ignite identity, imagination. That's what I stand for. 그게 내 세포 in my veins. 빠르게 now. Hold up, 너무 빠른 맥박. 크게 열리는 덩덩. 쌓이는 patience 다 감아닥쳐. 네 가슴이 뛰는 소리가 들려 날. 독이 되는 말은 다 모두 잊어. 눈이 부시게 밝아진 내 vision. I will be the light, taking my prescription for my soul. I know exactly what you really need. Yeah. 눈이 챙 wow. 소문이 동
mệt luôn mà. Bài này siêu mệt luôn á. Bài chắc phải 4 phút, gần 4 phút. Bài này nhìn mệt quá. Some shit that shit wrong. Can't find nigga and pass it no way, yeah. Gotta treat it all my way. Nigga and pass it no way, yeah. Gotta treat it all my way. Keep on living, pass it no way. I don't give a shit. Ladies and gentlemen, one more time. Akil, Korea. Cảm ơn mọi người. Mặc dù đây mới là phần trình diễn đầu tiên của vòng 1 thôi, nhưng đã là phần trình diễn thứ hai của các bạn trong buổi tối ngày hôm nay. 2 phần trình diễn liên tiếp nhau, 2 concept hoàn toàn khác nhau. Âm nhạc tuyệt vời và bùng nổ. Các bạn có mệt không ạ? First of all, it wasn't that hard at all because the audience is so crazy right now. So everybody's giving us so much energy. Thank you guys, everybody. Woo! Mọi người thấy tiết mục của tụi mình thế nào ạ? Có bùng cháy không ạ? Cảm ơn mọi người nhiều. Nói thật ra thì đây là lần đầu tiên mà mình về Việt Nam với tất cả thành viên của nhóm Ark, nên là mình cảm thấy rất là hồi hộp và cũng như là kiểu sao ta, kiểu không nghĩ là mọi người ủng hộ tụi mình nhiều như vậy thì mình cảm thấy rất là cảm động. Và mong là mọi người sẽ tiếp tục ủng hộ cho không chỉ riêng Ark mà còn có cả Tân Vinh Toàn Năng và cũng cả nhóm Phoenix nữa nha. Ok, cảm ơn rất nhiều. Và thực sự thì các bạn đã đốt cháy sân khấu của chúng tôi rồi. Và chúng tôi cũng không biết được rằng là các tân binh thăng cấp của chúng tôi sẽ phải nỗ lực ra sao để có thể đạt được những cái tiêu chuẩn mà các bạn ý đặt ra đây. Nhưng chúng tôi cũng tin rằng là cái sự trình diễn hết mình của các nhóm nhạc quốc tế sẽ tạo cho những nhóm nhạc Việt Nam không chỉ là chương trình Tân binh toàn năng có cơ hội để cọ sát, để giao lưu cùng với nhau, và đặc biệt là chúng ta cùng tạo ra một thị trường giải trí phát triển hơn ạ. Một lần nữa xin được cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. Ha나, 둘, 셋. Cảm ơn mọi người. Thank you very much. Thank you. Và các bạn khán giả có muốn nhóm nhạc Ark quay trở lại sân khấu của chúng ta không? Hãy cùng chờ đợi với chúng tôi nhé. Thank you. Đúng rồi. Samita, thank you. Hôm nay gặp nha. Bye bye mọi người. Bye bye. Bài cũng cháy đấy, nhưng mà anh nghĩ là bài mình cháy hơn. Thế thôi. Đúng rồi, đâu có phải là anh em mình không làm được đâu, đúng không? Anh em mình làm được mà. Hai cái bài khác nhau á, khác nhau một trời một vực luôn. Mà anh vẫn tin vào những cái điểm nhấn mà bài mình đang có. Hy vọng sẽ hiệu quả. Cộng thêm một số những cái trick khá là hay ho trong bài của mình nữa thì anh nghĩ là khán giả sẽ cảm nhận được nhiều cái sự wow hơn trong cái bài diễn của mình. Có niềm tin đấy. Muốn bị yên tâm nhé. Anh em cứ yên tâm, Tam Minh dáng nhá. Tam Minh cứ ngồi im đấy nhá. Tam Minh. Chúng tôi có niềm tin vào các bạn đấy. Cứ yên tâm. Đó chính là năng lượng và sự chuyên nghiệp của một nhóm nhạc quốc tế mà khi đứng ở trên sân khấu được gần gũi với họ, Phi Linh mới thấy là cái nguồn năng lượng ấy tỏa ra có sức mạnh khủng khiếp như thế nào. Nó không phải chỉ đến từ những phần trình diễn mà đến từ cả sự chuyên nghiệp, sự kỷ luật của các nhóm nhạc của chúng ta. Và các bạn khán giả hãy cùng chứng kiến tiếp tục xem là các tân binh thăng cấp của chúng ta có đạt được trình độ của sự kỷ luật, sự ưu tiên về những sự đồng đều như thế này trên sân khấu hay không. Nhưng trước tiên thì chúng ta sẽ cùng đến với phần cho điểm nhóm nhạc quốc tế. Ngay bây giờ cổng bình chọn đã mở, thời gian bình chọn bắt đầu. Bình chọn. Và tiếp sau đây chúng ta sẽ gặp gỡ phần thể hiện của nhóm Phoenix với ca khúc Back to the Time. 其实这件事情对我们来说是一个莫大的荣幸，我们能够成为这样子舞台的一个标准，对我们来说其实也是相当的有挑战性，因为势必我们就要拿出十足的全力，才能够让大家都更卯足全力的去看待这件事情，所以非常感谢有这次的机会。我觉得他们应该最主要不是跟我们比，对，我觉得他们应该更以自己的目前的能力为基础，去更加的努力，然后突破，在不管就是累积到现在，每一场舞台都可以有所进步。我觉得这才是今天这场表演最重要的事情。Phoenix, let's bomb the stage. Hãy cùng chào đón Phoenix.
săn vote mỗi ngày tải Mango Plus ngay.当参考上来那步骤，我的脚下有之不见，你能来就让心点火，能力在动，不然就变成无师自通。知道我的秘籍，不是人人都能使用。I'm a track， 上进了线，控卫着所有时代的违背，要走在这时代的街头，成为世人终点，不会终结。写下了新的风景，开创了新风气，先埋它早已刻在故事里。谁挣扎着不放弃，谁诱惑在过去，准备好征服每一个世纪。Back to the time, back to the old school. Everybody keep it going. Back to the time, back to the old school. Everybody keep it rolling. Shit. Back to the old school. 沙场绝对不能卸下防备，做事前方的人都是不知谁原罪，不做的是人聆听和为是非，当作铺满了陷阱，投射人为的赝品。属于我们时代的先锋，再创一系列巅峰，掀起的事态严重，变化多端的脸孔。我能清醒清楚，谁能感受，谁能匹配，用着最大值的血量，让年轻男人醉。写下了新的风景，开创了新风气，深埋它早已刻在故事里。谁挣扎着不放弃，谁诱惑在过去，准备好征服每一个世纪。Back to the time, back to the old school. Everybody keep it rolling. Back to the time, back to the old school. Everybody keep it rolling. Oh shit. Back to the old school. You ready? 交织的故事仍重叠，在每个多重时间线里重演。Back to the old school。夜幕降临，我们准备行动，让这世界荒芜，没有轻重。Shawty see me， 感到心动。Honey with me，put it in the middle。夜幕降临，我们准备行动，让这世界荒芜，没有轻重。Shawty see me， 感到心动。Honey with me，put it in the middle。夜幕降临，我们准备行动，让这世界荒芜，没有轻重。Shawty see me， 感到心动。Honey with me，put it in the middle。夜幕降临，我们准备行动，让这世界荒芜，没有轻重。Shawty see me， 感到心动。Honey with me，put it in the middle。Nói cho anh thấy nhóm anh như kiểu rock luôn. Càng đấy, nhóm luôn. Nỗi cao nha, nỗi cao à. Nỗi cao nha. Vocal ghê gớm đấy. Team vocal ơi. Kiểu như mỗi công diễn là một đối thủ khác nhau và tất cả có điểm chung là đều rất là mạnh và đồng đều. Em biết là tụi mình chưa có đủ nhiều kinh nghiệm cũng như là chưa có đủ nhiều gọi là thời gian đi cùng với nhau nên là đôi lúc sẽ không có đồng đều như các nhóm quốc tế. Lần này đặc biệt hơn là cái bài Real Talk là cái bài sẽ phải có trách nhiệm khá là quan trọng để giải cứu cho em, anh Moonbi cũng như là anh Minh Hiếu. Và chúng ta gọi tên thật lớn nhóm nhạc này được không ạ? Họ là ai ạ?
One more time. Một lần nữa hãy gửi lời chào đến khán giả Việt Nam đi ạ. Hello everyone, we are Phoenix. Với Back to the Time thì đây đã là lần thứ bao nhiêu các bạn trình diễn tiết mục này rồi ạ? Tôi nhìn thấy các bạn trình diễn vô cùng ăn khớp nhuần nhuyễn với nhau và đặc biệt là giọng hát của các bạn tôi có thể nghe rất rõ trong in ear của tôi, những giọng hát rất bùng nổ ạ. 谢谢 ，Thank you。其实这首歌曲我们已经训练了不少次，因为这个是在我们的第2张专辑发行的歌曲。然后刚刚大家听到这首歌，也是我们的队长 Max 所写的。 Wow, các bạn rất là tài năng ạ. Và các bạn trình diễn live ở trên sân khấu không gặp một chút áp lực nào. Tôi được biết thì trước đó các bạn đã tham gia một cuộc thi sống còn và đã phải rất vất vả để có thể gây dựng được tên tuổi của mình cũng như là có được tình yêu thương của quý vị khán giả như là những ngọn lửa like a fire. Và bây giờ thì các bạn mang cái ngọn lửa đấy đến sân khấu của tân binh toàn năng. Các bạn có điều gì muốn chia sẻ với các tân binh thăng cấp của chúng tôi ạ? Những người mà bắt đầu mới chập chững trên cái con đường âm nhạc của mình ạ. Làm thế nào để các bạn ấy cũng có được cái sức sống cũng như là cái sự bền bỉ và cái sự bứt phá giống như các bạn ạ? 其实我觉得大家就是找到自己的目标，然后相信彼此，相信自己的队友，然后找到自己团体的风格。我相信一定可以走得更高更远。 Một lần nữa một tràng vỗ tay cho Phoenix. Thank you everyone，也谢谢来到这里的救火队们，谢谢。 Và bây giờ quý vị khán giả ơi, cổng bình chọn cho tiết mục đã mở. Quý vị sẽ bình chọn cho tiết mục vừa rồi của Phoenix ở trên sân khấu. Hãy cùng thể hiện quyền lực của mình đi ạ. Xin mời. Mấy ngày giọng ngầu nhưng mà dễ thương nhỉ? Dễ thương. Ôi, sao rồi? Chuẩn bị tốt chưa? Chuẩn bị chiến nhá. Cố lên nhá, cố lên nhá, cố lên, cố lên, cố lên. Đáng yêu. Nhất drop à? Tao thấy hai nhóm vừa rồi ok không? Ok. Vocal á. Nhóm Đài Loan vocal tốt không anh? Cũng cháy mà đúng không? Vocal tốt. Yên tâm sẽ được diễn bài sau, cố lên. Chưa bài cuối chứ bài sau. Phải có niềm tin. Sau khi mà xem hai tiết mục của hai nhóm quốc tế thì lúc đấy thực sự là đấy có một chút gì đấy lăn tăn gợn sóng trong lòng, một chút gì đấy rất là lo lắng cho các anh em của mình, không biết là đấy các anh em ra có thể chiến đấu hết mình được không. Thật sự em nghĩ cái ý nghĩa của cái công này đó là sự đoàn kết của các anh em, để các anh em có thể kết nối với nhau, hợp sức lại và giúp cho cả 11 anh em đều có thể đi chung với nhau trên cái hành trình sắp tới. Áp lực sẽ tạo nên kim cương và những cái áp lực này nó sẽ giúp tụi em có một tinh thần chiến đấu cao hơn nữa, chiến đấu vì đồng đội của mình, chiến đấu về những cái stage thật là hoàn chỉnh và thật là đông đủ nhất có thể. Cái sức mạnh mà muốn cứu đồng đội, tình yêu đồng đội, tình yêu của bọn em nó lớn hơn so với những gì bọn em thực hiện. Mục tiêu duy nhất là bọn em phải cứu được những anh em, không ai bị bỏ lại và vượt qua được thử thách cùng nhau, có thể đứng trên sân khấu và tận hưởng cùng nhau. 1, 2, 3. Quyết tâm phá bầu. Và sau khoảng thời gian bình chọn vừa rồi, chúng ta đã dành những tình cảm của chúng ta cho hai nhóm nhạc quốc tế, đó chính là Aku đến từ Hàn Quốc và Phoenix đến từ Warner Music. Phía Linh xin được nhắc lại với quý vị khán giả, đó chính là trung bình cộng điểm bình chọn của khán giả dành cho hai tiết mục này sẽ được chúng tôi lấy làm cột mốc xác định thử thách cho nhóm tân binh thăng cấp. Và hãy cùng xem số điểm mà khán giả bình chọn cho hai tiết mục này chia trung bình cộng ra sẽ ra con số điểm cột mốc như thế nào. Xin mời quý vị khán giả hãy cùng hướng lên màn hình ạ. Vâng, chúng ta có trung bình cộng kết quả bình chọn của quý vị khán giả trong buổi tối ngày hôm nay là 627 điểm dành cho hai tiết mục trình
diễn của Phoenix và Aku. Con số thử thách mà nhà sản xuất tài năng Subin và nhóm Tân binh thăng cấp lựa chọn và phải vượt qua chính là 104%. Để xem là các chàng trai của chúng ta có thể vượt qua được thử thách này hay không, chúng ta cần rất nhiều tràng vỗ tay cổ vũ của quý vị khán giả. Một lần nữa hãy cho chúng tôi nghe thấy những cái tên mà các bạn yêu thương ủng hộ. Hãy tiếp sức mạnh cho họ. Ngay sau đây sẽ là phần trình diễn của nhóm Tân binh thăng cấp. Xin mời. Oh my god. Alo, bạn đến chưa? Hi BYD. Em đây, em đang lắng nghe. Mở cửa sổ phía sau bên phải. Bro. Ôi, đi rồi bạn này nét đấy. Chuyện tổng tại không viết được như này đâu. Sao mà viết được bạn, tôi tác giả mà. Viết thế nào được. Ôi, mày nắng đấy nhỉ? Hôm nay hơi nắng nhỉ, thời tiết hôm nay nhưng mà trông cũng đẹp. Hai tân binh phá băng. Ông Nguyên này, đi đâu đây? Hi BYD. Đơ cái mặt ra luôn. Mấy ông anh vừa nay điệu thế. Hôm nay mặc đẹp để còn up mood làm việc chứ. Tối nay có buổi thơm quan trọng mà. Đúng rồi, muốn phá băng thì phải có sản phẩm xịn nha. Anh thì cũng không biết là có góp được sức gì không nhưng mà chắc là anh thì top 3. Công 2 vừa rồi nên là cũng góp tí vía cho anh em. Mấy anh em bên kia cũng đang tập trung dần rồi đấy. Hóa hai anh em đi em có hẹn với Ngoan. Em đi với anh Quan à? Thế bọn anh đi trước nhá. Ok. Tôi thấy là anh em team mình đồng lòng cỡ này thì nhất định là không thể nào mà để cho đồng đội của mình phải ra về được. Với cả là phải cho được các bạn bè quốc tế thấy team Việt Nam mình cũng rất là đồng lòng, rất là đoàn kết. Đóng băng thì đóng băng chứ. Làm sao giảm sức mạnh được 11 con tướng này được. Chuẩn rồi. Hay là anh em mở nhạc để ngấm dần anh tí đi thu cho dễ. Hi BYD. Em xin chào à. Mở nhạc. Còn anh em mình mở giọng thôi. I'ma give it. Nhìn ngang như là big shot. Ok. In đi ai không nghe lọt. Alright. Nỗ chắc mà em định nọt. Happy Woody. Em đang lắng nghe. Tăng âm lượng. Còn anh em mình tăng nhiệt huyết. Hi BYD. Em đây, em đang lắng nghe. Mở cửa sổ trời. Mở giới hạn. Uầy, Sáng nhờ. mát đấy nhở. Hôm nay thời tiết cũng trộm vía đẹp cơ. Xung quanh này cũng nhiều cây nữa nên là mở cửa sổ là hợp lý rồi. Long lê. Lần lết. Vì anh em lê lết hết mình. Nghe từ đầu nha. Mình sẽ làm bài Real Talk trước. Đoạn đầu ấy, lúc đầu anh đập bản trước anh chia là Tân là người hát đầu tiên. Đúng rồi đó, mấy bạn đi họp em. Đoạn này lúc đầu là Quân. Cho anh xếp vào Quân. Bài Real Talk thì cái màu của bài đấy lại hợp nhất với cả Tân với Quân. Thì mình bị mất hai con tướng rất mạnh ở trong cái bài đó. Cái line đầu mà anh Subin nói là anh Subin định chia cho em cái phần mở bài luôn là thật sự rất là hợp với em. Và cái vibe của bài Real Talk em thật sự rất là chill với nó nên là em thật sự rất là tiếc. Kiểu là cảm xúc đó em muốn cào cái tờ giấy, em muốn xé giấy nhưng mà không được hát bài đó, buồn quá. Thương quá à. Ca khúc đó là ca khúc mà hợp với Tân nhất từ trước đến giờ. Và cũng như là nó hợp với những cái bước nhảy của anh Quân nhất từ trước đến giờ.
Em nhìn thấy được cái sự tiếc nuối của Tân cũng như là anh Quân. Trời ơi, siêu tiếc luôn. Nói chung là bài này anh cũng đã chia hòm hòm rồi. Bây giờ chỉ có fix lại những cái chỗ mà của những bạn bị đóng băng thôi. Verse 1 tạm thời để trống. Cái đoạn soi anh thì vẫn cứ sáng, dẫu là đèn mờ, beat lên là anh pause, không phí nhiều thì giờ là Lân. Dạ. Hai câu sau là của Cường nhảy vào luôn. Anh muốn bài này nó kiểu nó sẽ có cái sự tương tác kiểu đùa một tí ấy. Cường này, xong rồi cái câu mà không phải điều I keep it real talk là hai người hát chung. Cường và Lân hát chung. Phải điều I keep it real talk. Yeah. Soi anh thì vẫn cứ sáng rồi lại mờ. Soi. Đừng bị lên mũi là Soi anh thì vẫn cứ sáng rồi lại mờ. Biết lên là anh post không với nhiều thời giờ. Thái độ lên tí ấy. Soi anh thì vẫn cứ sáng rồi lại mờ. Biết lên là anh post không với nhiều thời giờ. Không phải điều I keep it. Không phải điều. Ý là đừng rõ cái điều quá. Cho nó nhẽo ra tí. Không phải điều. Không phải điều. Đó. Vô. Không phải điều I keep it. Đi nó bị lên mũi ấy. Tại vì giọng của Lân nó bị thế rồi, giọng của Lân nó bị... nhưng mà anh thấy là có tiến bộ hôm lần thu trước ấy. Em nhịp nhước các thứ tung tiếc là khá hơn đấy, tiến bộ đấy. Em tiến bộ á. Tiến bộ. Ghi nhận. Em muốn được thể hiện hơn nữa về bản thân mình, bởi vì thì khi mà em đã bung hết sức của mình, thể hiện hết mình thì em thấy rằng là bản thân mình còn có thể làm được nhiều hơn. Và anh Subin cũng đã nhìn thấy được điều đó ở em, nên là cũng đã giao những cái killing part, giao những cái part mà em trước đây em chưa từng nghĩ là em sẽ được nhận. Break a bed bởi anh bước đi qua. Keep my set không fake hay ba khoa. Không phải real I keep it real talk. Ay, go extreme cất lên vại trông ra. Không có place to know who we are. Real and raw. Anh vươn thành star. Sửa lại mấy chữ tiếng Anh đấy. Straight. Straight. Tưởng phải straight à? Hả? Tao straight à? Going straight. Going straight nâng lên vai rộng ra. Không cần vai rộng ra. Không cần flex. They still know who we are. Real and raw. Anh vươn thành star. Break a bed bởi anh bước đi qua. Keep my set không fake hay ba khoa. Không phải điều I keep it real talk. Go straight cất lên vai rộng ra. Không có place to know who we are. Real and raw. Anh vươn thành star. Thank you. Gì đây? Gì đây là cái tai nghe rồi. Được đấy thôi. Cường làm hơn tai nghe rồi bố kìa. Không, cái này nó bị rụng chết rồi. Pre-chorus là Lâm Anh. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì. Là em sẽ, cái chữ bước anh đi là em sẽ hát bằng giả thanh, chứ không phải là hát bằng giọng thật. Tại vì đoạn đầu nó cần một cái sự nhẹ nhàng. Cứ dõi theo bước anh đi, theo bước anh đi. I'ma keep it real talk. Thì cái câu sau đấy thì bắt đầu mình hát giọng thật. Còn cái câu trước đấy là em hát giả thanh nha. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì. Chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. If I know, you know, I'ma keep it real talk. Chẳng cần nhiều lời để nói, chỉ thêm làm chi. Cái chữ nói răng nó đừng để nó bị lộ ra là em bị hát với á. Nói nghĩ thêm, chẳng cần nhiều lời để nói nghĩ thêm. Đó, như vậy đó. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì. Chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. If I know, you know, I'ma keep it real talk. Nửa sau anh thấy ok, chỉ có cái nửa đầu này. Khi mà em hát giọng hơi ra ấy, em vẫn phải nén bụng thì nó sẽ không bị mờ tiếng. Nén lại. Set it up, good loud như bay. Set it up, good loud như bay.
Stay up and party this way. Yes. Giọng Lâm Anh giống anh phết. Giống y chang của anh. Set it up cứ lao như bay. Rồi đi của anh ơi, cho em một cái. Không, nhanh thôi. Thế gì? Làm free á, lại mà anh biết anh muốn gì, xong em kiểu gì cả. Đúng không anh? Đâu, ra nào. Ok, kéo được. Nhưng mà nó sexy tí nào, ông như kiểu là ông giải khát ấy. Ừ. Dõi theo bước anh biết anh muốn gì. Chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. If I know. Tự nhiên đang nghe kiểu ấy, tự nhiên uống ngụm nước thôi. Xong rồi đầu tiên hook đầu tiên là Quan vào luôn này. Set it up cứ lao như bay. Nhưng mà mình sẽ hát cái giọng kiểu nó hơi khào khào một tí kiểu set it up cứ lao như bay. Đó. Stay up and party this way. Có bị cao không? I'ma keep it real talk. I'ma keep it real talk. Được, ok. Cái post hook đầu tiên là Long. Hiên ngang như là big shot. In như ai không nghe lọt. No joke nói nịnh nọt. I'ma keep it real talk. Hiên ngang như là big shot. In như anh không nghe lọt. No joke mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. Full time chỉ vì trái ngọt. Make hit like a jackpot. No joke mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. No joke mà em nịnh nọt. No joke. No joke mà em nịnh nọt. No joke mà em nịnh. No joke mà em nịnh nọt. Đúng rồi. Thái độ đang tốt đấy. Cố gắng hát ngầu ngầu hơn tí nữa No nhỉ. joke. Đang tốt đấy. Tiếp đi. Phần chia live em lại được hát cái phần boss hook ấy. Em rất là thích cái phần đấy và em lại được anh Subin chia cho live phần đấy là em rất là vui. Đúng quen. Nhanh quen. Set it up cứ lao như bay. Mạnh hơn nữa. Set it up cứ lao như bay. Set it up cứ lao như bay. Bật mạnh chữ bay ra. Bay. Set it up cứ lao như bay. Stay up and party this way. Stay up and party this way. Anh nhớ. Lao như bay. Set it up cứ lao như bay. Set it up cứ lao như bay. Kéo Cho thêm cái đắt trong cái giọng không? Đúng rồi. Set it up cứ lao như bay. Stay up and party this way. Nắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai. Hoa niềm tin chẳng thể phai. Chẳng thể phai. Đúng nốt vào. Nắng cay hoa. Chữ hóa đấy có nên luyến kiểu qua không nhỉ? Hoa thanh. Anh thì không thích cái luyến đấy lắm, anh thích hát thẳng ra luôn. Đắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai. Đắng cay hoa niềm tin chẳng. Hoa niềm. Lớn từ dưới lên. Lại này. 2, 3. Đắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai. Đó, bị cao rồi đó. Chẳng thể phai. Em đang hát là chẳng thể phai, là em đang hát như thế. Còn đúng của nó là chẳng thể phai. Đánh trên đàn cho em dễ nhận biết. Đây này, nốt đúng của nó là nốt này. Phai. Còn em đang hát là đây này, em đang hát là cái này. Nhưng đúng của nó là này. Phai. 2, 3. Đắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai. Một xíu là gần được. Đắng cay hoa niềm tin chẳng Bắt xuống. Hát tiếp. 2. Để phai. Rồi nhớ cái rank. Nhớ cái rank đấy, trong đầu. 3, 2, 1 đi. Đắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai. Ok, xong rồi đó.
Nguyên. Nửa sao em nghĩ là để cho Duy. Cái này đúng Thank không? you my fame, dạ, em nghĩ là để cho Duy nửa đấy. Mỗi người chia một nửa đúng không? Dạ, yes. Duy là hook 3. Dạ. Duy là sau cái dance break ấy. Dạ vâng. Thanks to my fam, all of my fans đã ở kế bên cùng tao qua trang. Hết khóa môi anh nói xin chào, xem cái tay anh control the crowd. Mấy đứa kia đứt xuống mày bây giờ. Thanks to my fans, all of my fam đã... Cái mở đầu vào nó chưa đẹp lắm ấy. Da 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 da. Thanks to my fam, all of my fans. Thanks to my fam, all of my fans đã ở kế bên cùng tao qua trang. Hết được khóa môi anh nói xin chào, xem cái tay anh control the crowd. Control the crowd. Control control thôi. Control the crowd. Control the crowd. Control the crowd. Control the crowd. Thanks to my fam, all of my fans đã ở kế bên cùng tao qua trang. Hết được khóa môi anh nói xin chào, xem cái tay anh control the crowd. Về nhịp như chó đuổi nhỉ. Không hiểu ai đuổi hay ai đánh cái gì mà cứ vội ấy. Cứ hát bình tĩnh thôi nào. Thế là bên nước ngoài nó có cái kiểu là nó gọi là hơi lay back ấy. Là hát nó còn hơi offbeat cơ. Chứ ý là hát có thể nó hơi offbeat chậm lại delay một tí được, nhưng mà hát mà cướp nhịp ấy là nghe nó sẽ bị rất là khó chịu ấy. Nên là phải tập kỹ đấy. Hát trễ ok hơn hát nhanh nhá. Mà đặc biệt là cái kiểu rap nữa. Hát mà kiểu rap melody ấy thì nó lại kiểu em hát trễ tí cũng được, nhưng mà đừng bị kiểu nhịp nó chưa đập đến nơi mà em đã hát ấy, là phải tự cảm thấy là cái kick nó chưa đến mà mình đã hát vào ấy là mình bị vội. Ta da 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 ta da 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 ba da ba ba. Ý là mình bắt đầu thấy kiểu cái tempo của mình nó hơi nhanh phát ấy, là mình phải tự nghĩ trong đầu là phải kìm lại, hiểu không? Phải tự kiểm soát được cái tempo ấy. Ok chưa? Lại lần nữa nhá, cho nó hay hẳn lên mà. Thanks to my fam, all of my fans đã ở kế bên cùng tao qua trang. Hết được khóa môi anh nói xin chào, xem cái tay anh control the crowd. Bị nhanh không? Có một chút nhanh vào. Cái nhịp mồm của mình với cả cái đầu cái não của mình là nó phải liên thông được với nhau ấy, đừng có kiểu là mình hát cái gì mà não mình không kiểm soát được là chết. Hai cái cuối thì là Cường với cả Nguyên chia nhau nhá. Cường với em. Wow. Anh đang muốn cái kiểu là, nhưng mà như thế anh mà chia cái kiểu này thì nó sẽ rất là hay, nhưng mà chỉ sợ là các thầy dance sẽ hơi bị rối một tí. Tại vì bài này anh cứ thích kiểu nó sẽ đang cái câu của này thì người kia nhảy vào ấy, tức là nó đan sen nó kiểu nó hơi duo với nhau một tí ấy, để nó có cái sự connect ấy. Có muốn chơi kiểu đấy không? Em sợ hơi gấp. Gấp là sao? Em nghĩ được. Em nghĩ được. Cho nó khác các cái vòng trước đi, kiểu mình cũng chia line cái kiểu kia cũng khá là dễ đoán rồi ấy. Không gấp không vội, just let. Ngày mới lên cao. Sorry, em mới làm nhiều lắm ba. Ngày mới lên cao ta feel so free, champagne nhâm nhi that's all I need. Chơi đúng. Ngày mới lên cao ta feel so free, Đó champagne nhâm nhi that's all I need. Ok. Ngày mới làm nhiều ta feel so free, champagne nhâm nhi that's all I need. Ngày mới làm nhiều hoài vậy. Ngày mới lên cao. Kỳ vậy? Làm nhiều, thích làm nhiều lắm. Ngày mới lên cao to đúng rồi, sao cứ ông cứ làm nhiều vậy ta? Ngày mới lên cao ta feel so free, champagne nhâm nhi that's all I need. Rồi, tập trung vào Nguyên ơi. Anh đã dặn đi dặn lại là về nhà phải nghe cái đoạn của mình chứ, giờ mình lên đây mới học. Lần nữa nhá. Không gấp không vội, just lay back. Ngày mới lên cao ta feel so free, champagne nhâm nhi that's all I need. Cái câu này bị díu chữ này. Just lay it back. Just lay it back. Nói ít làm nhiều. I'm on the track, không gấp không vội, just lay it back. Ngày mới lên cao ta feel so free, champagne nhâm nhi that's all I need. Full time chỉ vì trái ngọt. Full time chỉ vì trái ngọt. Full time chỉ vì trái ngọt. Make it like jackpot, no joke mấy em định nọt. Mấy em định nọt. No joke mấy em định nọt. Yeah. No joke mấy em định nọt.
No joke mà em nịnh nọt. No joke mà em nịnh nọt. No joke mà em nịnh nọt. Sao toàn nguyên hát chữ N nghe nó cứ sao vậy? No joke mà em nịnh nọt. No joke mà em nịnh nọt. Nịnh. Mà nịnh nọt nó phải gằn ra nhá. No joke mà em nịnh nọt. Đó. Nịnh nọt. Đó. No joke mà em nịnh nọt. Nịnh này. No joke em nịnh nọt. Nịnh mà. No joke mà em nịnh nọt. Ok. À, còn đầu câu đầu tiên nữa. Còn ai đang bị thiếu câu không nhở? Hiếu. Anh Hiếu. Còn Hiếu nữa mà đúng không? Cái đóng băng mà. Bay ơi, tao đã ngồi im rồi. Anh đóng băng em ở trong bàn này. Lâm Anh làm gì? Lâm Anh đã ngồi im một cục rồi, nó còn chọt vô nữa. Bước ra đường như trên runway. Tối nay lên đồ western full cây. Cứ phải gọi là bóng bẩy all day. Thêm cây mình là hết say, oh yeah. Thêm cái mic à? Thêm cái mic. Thêm cái mic là hết say. Ok. Tối nay lên đồ western full cây. Cứ phải gọi là bóng bẩy all day. Thêm cái mic là hết say, oh yeah. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì. Anh cái chữ gì ấy, anh muốn là nó phiêu hơn tí nữa. Anh biết anh muốn gì. Nhẹ hơn. Anh biết anh muốn gì. Còn phải cái rung nhẹ với cả nó ngân dài ra hơn một chút xíu nữa được. Anh muốn gì. Chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. Chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. Sơn thích con này không? Tốt nhất nãy giờ nhưng mà chưa phải là tốt nhất của em. Tại em đang bị viêm họng mà. Nhưng mà mọi người nên nhớ là mọi người vẫn còn một bài perform và một bài vocal nữa nhá. Bài này anh đang cố gắng chia rất đều ấy, không cần phải quá gọi là quá là đều quá đâu. Những cái bạn nào mà trong cái bài team vocal ấy là anh đang muốn xếp vinh giọng cho các bạn để các bạn thi cái bài vocal cho thật tốt ấy, tại vì bài rất là khó. Nên là cứ cân nhắc nhá. Bọn mình chỉ có đúng một mục tiêu duy nhất thôi, đấy là giải cứu hết tất cả ba anh em, ba thành viên của nhóm mình. Và đây chắc chắn là một bài thi quan trọng nhất trong cái công diễn 3 lần này của mình và nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các bài thi ở phía sau. Nên là bọn mình sẽ mang một cái tinh thần chiến đấu cao nhất và máu lửa nhất để có thể không có anh em nào có bị bỏ lại phía sau. Trong quá trình tập luyện thì tụi em cảm nhận được là có một cái áp lực vô hình đè nặng lên anh em tụi mình. Chính xác. Chắc chắn rồi, tại vì đây là một cái bài toán mà tụi em phải giải. Làm sao để cứu được tất cả ba thành viên còn lại cho những cái tiết mục tiếp theo nó đạt được cái chất lượng tốt nhất. Và bọn mình cùng với cả anh Subin đã phải mất rất là nhiều thời gian để có thể thảo luận và đưa ra được một cái quyết định nó khó khăn như vậy. Và bọn mình cũng đã hiểu được tâm tư của anh Subin là rất là tin tưởng vào bọn mình và có thể giải cứu được hết tất cả thành viên đang bị đóng băng. Đối với tiết mục này thì em chỉ có vài từ ngắn gọn thôi. Chắc chắn phải thắng, không có đường lui. Ba anh em hãy yên tâm, anh và tất cả anh em ở đây sẽ mang anh em trở lại được. Chắc chắn. Let's go. Cố lên. Hãy chào đón nhóm tân binh thăng cấp tham gia sân khấu giao lưu với ca khúc hoàn toàn mới mang tên Real Talk. Chính lại tự động tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank xin lời tự động mỗi ngày thêm giá trị. Bước ra đường như trên runway. Tối nay lên đồ western vốn cây. Cứ phải gọi là bóng bẩy all day. Thế cái mai là hết say, oh yeah. Rồi anh thì vẫn cứ sang dâu là để mờ. Biết lên là anh post không biết nhiều thời giờ. Break a bed với anh lướt đi qua. Keep my set không phải hay ba hoa không.
phải tiêu. I keep it real talk. Go straight lên vai rộng ra, không có place to know who we are. Real and raw, anh vươn thành star. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì, chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. If I know, you know, I'ma keep it real talk. Stay up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it real talk. Stay up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it, I'ma keep it. Hiên ngang như là big shot, nhìn nhẹ anh không nghe lời, nấu chọc mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. Full time chỉ vì trái ngọt, make hit like a jackpot, nấu chọc mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. Nói làm nhiều, I'm on a track, không gấp không vội, just stay back. Em mới let out, I feel so free. Champagne nhâm nhi, that's all I need. Thanks to my fam, all of my fans đã ghé bên cùng tao có chàng. Hãy nụ hôn môi anh nói xin chào, xem cái tay anh còn cho the crown. Chẳng cần nhiều lời để nói, nghĩ thêm làm chi. Anh biết anh muốn gì, chỉ cần baby cứ dõi theo bước anh đi. If I know, you know, I'ma keep it real talk. Set it up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it real talk. Set it up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it, I'ma keep it. Ngước lên ngắm nhìn mọi thứ đang hình hài, khi xem pháp từng cho rằng đúng sai. Đắng cay hoa niềm tin chẳng thể phai, anh gom lại tất cả để cho ngày mai. Set it up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it real talk. Set it up cứ lao như bay, stay up and party this way. I'ma keep it, I'ma keep it. Hiên ngang như là big shot, in here anh không nghe lọt, no joke mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. Full time chỉ vì trái ngọt, make it like a jackpot, no joke mà em nịnh nọt. I'ma keep it real talk. 오. 바이브가 좋다. 노래 바이브 좋아. I'ma keep it real talk. 오. 아니 근데 진짜 랩 파트가 좋다. 그 노래의 기승전결이 딱 명확해가지고 보컬 분들이 잘 살려주신다 진짜. 딱 이제 고음 한번 질러주고 뒤에 댄스 브레이크 나오는 것도 진짜 딱 어떻게 보면은 뻔할 수 있는 구성인데 뻔하지가 않아가지고 되게 재밌었다. 아니 난 랩 파트 때 그 랩 하시는 분이 랩 잘하셔서 분위기가 너무 그때부터 칠해져서 맞아. 그때부터 좋았어. 좋았습니다. Thật sự thì cái cảm giác mà gọi là mình trong thế bị động và mình chỉ được ngồi quan sát các anh em thi thôi, và gần như là cái kết quả nó phụ thuộc vào cái bài Retalk nó rất là nhiều. Em vẫn thấy hơi tiếc trong lúc mình biểu diễn, cái lúc mà mình nhìn được tổng quát đội hình và nhìn các anh em thì em vẫn thấy được những cái lỗi nhỏ của từng người. Giá như là mình có thể trau chuốt được nhiều hơn. Tổng thể thì vẫn chưa được hoàn chỉnh thì em vẫn thấy khá là tiếc. Và các chàng trai một lần nữa hãy gửi lời chào đến các bạn khán giả đi ạ. Xin chào tất cả mọi người. Chúng mình là Tân Binh Thăng Cấp. Và hãy cười thật tươi đi ạ.
Bởi vì chúng ta đã hoàn thành xong một trong những phần trình diễn thử thách nhất của chúng ta từ trước đến nay cho đến vòng công diễn số 3 này ạ. Một tràng vỗ tay cho các tân binh của chúng ta đi ạ. Vì sao lại là thử thách lớn nhất các bạn biết không? Vì ở trên sân khấu ngay lúc này thiếu vắng những người đồng đội của họ. Chúng ta chỉ có một đội hình có 8 thành viên thôi. Không có Minh Tân, không có Minh Hiếu, không có Minh Quân, anh cả vũ đạo của nhóm. Nhưng mà các bạn thấy phần trình diễn này thế nào ạ? Đã nghỉ mệt rồi, giờ là lúc mà chúng ta sẽ chia sẻ những cảm xúc của mình ngay lúc này thôi. Các em cảm thấy có hài lòng phần trình diễn này không? Thật sự thì mấy ngày qua tụi em cũng rất là lo lắng. Thì rất là nhiều áp lực đặt lên cái màn trình diễn này. Nhưng mà tụi em luôn nhắc nhở nhau rằng là mình phải vững lên, mình phải nâng tinh thần của anh em lên để có thể thật sự là cứu các anh em lại. Vì không thể nào mà cái màn trình diễn cuối này đặc biệt này mà bị thiếu sót một thành đồng đội nào, đúng không mọi người ạ? Yeah, Hồ Đông Quan. Thực sự những ngày qua là những ngày mà trong không khí trong phòng tập thì lúc nào cũng rất là căng thẳng. Tại vì cái hành trình của ba anh em còn lại đi bao xa đến đâu nó đang nằm trong tay bọn em. Và thực sự là bọn em rất muốn phá băng, muốn đưa anh em quay trở lại đội hình. Tụi em đồng hành với nhau mà một khoảng hành trình rất là dài. Tụi em thấy được là những anh em đã phải trải qua nhiều khó khăn như thế nào để đến được đây. Em không muốn bất kỳ thành viên nào phải dừng lại hết. Và tụi em tập luyện nó cực nhọc đến đâu á, nó không tệ bằng cái lúc mà tụi em nhìn ba anh em ở trong ký túc xá. Cảm giác rất là bất lực ạ. Và ngày hôm nay đến đây, mặc dù có lo lắng khi bước lên sân khấu này, nhưng mà tụi em tin là phần trình diễn vừa rồi, tụi em đã làm hết sức mình rồi. Xứng danh anh cả của chúng ta, Hồ Đông Quan. Lúc mà mọi người diễn xong bài Real Talk thì em có nghe được những lời chia sẻ của anh Quang. Không biết sao lúc đó em rất là xúc động. Kiểu cảm xúc của em nó tuôn trào ngay lúc đó luôn. Em không nghĩ là tình cảm các anh em của tụi em gắn bó với nhau trong một khoảng thời gian ngắn như vậy mà tại sao có thể gọi là nó mãnh liệt đến như vậy đối với em. Nên là em thật sự rất là thương mọi người, thương các anh em đã vì tụi em mà gặp rất là nhiều khó khăn và nỗ lực không ngừng nghỉ. Với phần trình diễn ngày hôm nay thì chị cũng muốn hỏi trưởng nhóm của chúng ta. Các bạn có thể nhìn thấy Cường ở trên sân khấu luôn lúc nào cũng rất là cool, ngầu, lúc nào cũng rất là lạnh lùng. Thế thì chị không biết là em làm thế nào với vai trò trưởng nhóm, phải đốc thúc, kết nối mọi người và cũng như là phải làm thế nào để chịu trách nhiệm cho cái hiệu quả của phần trình diễn ngày hôm nay của cả nhóm. Thú thật là với vai trò là một trưởng nhóm của công diễn 3 lần này thì những cái gì em có thể làm là mang đến những phần trình diễn nó mãn nhãn nhất, trọn vẹn nhất, cũng như là mục tiêu duy nhất của em cùng có với nhau đấy là giải cứu 3 người anh em bị đóng băng. Và đấy là cái mục tiêu tối cao của bọn em trong công diễn lần này. Nhưng mà điều đấy có khiến cho em khắt khe hơn với các thành viên còn lại trong nhóm không? Cái giai đoạn này rồi tất cả mọi người đều đã coi nhau như là anh em, như một gia đình rồi. Nên là bọn em biết là bọn mình phải làm gì, nên là tôi cũng một phần nào đấy nó cũng thúc đẩy tất cả anh em luôn luôn cố gắng mỗi ngày, mặc dù rất là mệt mỏi rồi. Em cũng rất là muốn động viên tất cả anh em, bởi vì anh em đã làm rất là tốt trên sân khấu ngày hôm nay rồi. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Xin được chúc cho Real Talk sẽ nhận được tình cảm yêu mến thật nhiều của quý vị khán giả dành cho tân binh thăng cấp. Cảm ơn tất cả mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người ạ. Với bài Real Talk thì thật ra là bọn mình từ cảm nhận cảm quan thôi. Thì mình thấy mọi người đã làm rất là tốt rồi. Với một khoảng thời gian rất là ngắn như thế và tất cả các cá nhân trong nhóm của mình đều gặp những cái áp lực rất là lớn. Ngay khoảnh khắc bọn mình diễn xong thì bọn mình vẫn rất là cảm thấy rất là hồi hộp, rất là nhiều cảm xúc và không biết trước được cái gì sẽ xảy ra.
Trên hành trình của những người nghệ sĩ không phải chỉ có những phần trình diễn ở trên sân khấu mà còn là cái nguồn năng lượng họ tỏa ra nữa. Hy vọng là quý vị khán giả đồng hành, yêu thương và ủng hộ cho các tân binh thăng cấp của chúng ta. Và giờ sẽ là lúc mà chúng ta thực hiện quyền năng của mình ạ. Đó chính là bình chọn cho tiết mục vừa rồi, Real Talk, một sáng tác hoàn toàn mới, không hiểu có thể chinh phục được quý vị khán giả hay không. Đặc biệt là khi nhóm tân binh thăng cấp của chúng ta phải đạt được đến 104% mục tiêu thì mới có thể giải cứu được một đội hình gồm có 3 thành viên đang ở trong trạng thái đóng băng. Và Phía Linh xin mời tất cả quý vị khán giả hãy cùng đến với phần bình chọn. Sự yêu thích của các bạn chính là nguồn sức mạnh để các tân binh thăng cấp của chúng ta đi xa hơn. Thời gian bình chọn bắt đầu! Quan trộm vía, trộm vía, trộm vía. Thật không? Trộm vía thật không? Trộm vía, trộm vía. Đó, quan trộm vía đẹp. Để cho anh nhảy mượn. Cái giấy này mượn á. Cao đúng không? Cảm giác mọi người đều bị nặng nề. Em cảm giác thấy rõ luôn. Thấy rõ. Kiểu anh em không được như lúc rehearsal á. Cảm giác thấy ai cũng nặng như vậy. Em muốn chia sẻ thẳng thắn điều này. Em cảm giác được là tụi em đã có thể làm tốt hơn rất nhiều ở cái tiết mục Real Talk. Trong suốt cái quá trình tập luyện đến cái lúc mà tụi em bước lên sân khấu á, tụi em đều bị một cái áp lực vô hình nó đè nặng lên tụi em. Và khi mà trong cái lúc trình diễn á, khi mà em nhìn quan sát tất cả các thành viên đang trình diễn thì em hoàn toàn cảm nhận điều đó. Tụi em cảm giác có một khi đó khá là lo lắng với cái phần trình diễn này. Nên là những gì tụi em thể hiện á, nó chưa được như tụi em kỳ vọng. Trên sân khấu lúc này là đội hình tân binh thăng cấp với đầy đủ 11 thành viên. Và đây là số lượng đội hình mà chúng ta luôn luôn mong muốn họ sẽ được đi cùng nhau để chinh phục liên tiếp những thử thách của Tân binh toàn năng 2025. Và các bạn khán giả có muốn lắng nghe giọng nói của họ ngay lúc này không ạ? Chỉ xa rời sân khấu có một chút thôi nhưng mà các em có nhớ sân khấu không? Xin chào tất cả mọi người, mình là Minh Tiên. Khi ở dưới cánh gà sân khấu và xem các anh em trình diễn thì mình cảm giác rất tự hào. Các anh em đã thật sự rất là phát triển và mình rất là biết ơn khi mọi người đặt một cái năng lượng, một cái tinh thần chiến đấu hết mình để giải cứu ba đội mình ra. Và mình mong là những cái tình cảm mà tụi mình dành cho các bạn có thể chạm tới các bạn và cũng như là có thể voice tụi mình cho thật nhiều để tụi mình có thể trở lại đầy đủ với 11 thành viên trên sân khấu này ạ. Mình xin cảm ơn rất nhiều. Minh Quân hình như là suy tư hơn một chút. Dạ thực sự thì hồi nãy ba đứa em ở trong phòng thì có nghe những lời chia sẻ của các anh em, thấy rất là xúc động. Vì ba tụi em các anh em đây phải rất là cực khổ, kiểu rất là áp lực, đè lên vai các anh em rất là nhiều. Nhưng mà thực sự thì giống như anh Cường nói thì bây giờ tụi em đã là gần như là một gia đình rồi. Và ba đứa em rất có niềm tin vào tất cả các anh em, nên là cảm ơn các anh em đã cố gắng vì ba đứa em ạ. Tất cả mọi người ở đây đều là một gia đình cả, và một gia đình thì phải yêu thương nhau đúng không ạ? Mình chỉ muốn nói như vậy thôi ạ. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và các bạn thấy họ có phải là 11 người không ạ? Hay là một gia đình ạ? Và tôi cũng tin chắc rằng khi tất cả đã hòa làm một thì chúng ta sẽ có nguồn sức mạnh để vượt qua mọi thử thách, được không ạ? Kết quả vẫn đang chờ chúng ta ở phía trước. Hãy nhìn thẳng vào khán giả. Khán giả sẽ là những người nói cho các bạn biết các bạn có vượt qua được thử thách này hay không. Hãy cùng chúng tôi đến với kết quả vòng 1 của công diễn 3. Số điểm bình chọn mà khán giả dành cho nhóm tân binh thăng cấp sau tiết mục Real Talk. Xin mời. Liệu các tân binh của chúng ta có vượt qua được thử thách hay không? Thành công hay thất bại?
cứu. Tìm mấy đứa quay cái này với anh nhá. Từ bên này Show me rồi anh. từ bên có go TikTok. Quay trend ông sẵn number one. Ủa cái đó là sao anh? Hả? Cái trend đó là sao vậy? Là bài diễn ở trên trong concert trong gái. Này không có TikTok nữa. Điện thoại nó sâu điện thoại cho anh xem. Vỡ màn hình, hết dung lượng, bao nhiêu ghi? 100 mấy. Anh có một cái điện thoại anh không dùng, để anh đưa cho mà dùng. Ngon. Cái điện thoại đấy thực ra anh ít dùng tại vì ngày trước anh chơi game mobile ấy. Anh có một cái điện thoại để chuyên để chơi game mobile. Chưa có máy thì cứ dùng tạm để cho nó lướt TikTok cập nhật mai anh đưa mạng cho. xã hội anh ạ, chứ nó tối cổ lắm, nó không biết thế giới bên ngoài. Tối cổ à? Thôi nhưng mà thà thế đi em ạ, biết thế giới bên ngoài làm gì cho xì chết ra. Đọc mấy cái thông tin trên mạng bây giờ. Làm anh lúc nào nó không thả miếng với em sao em? Là sao? Cứ nó không thả thôi. Em cứ ngây thơ như thế đi chứ em lên mạng nhiều em thành mày cáo mất. Không, nó có thread nhưng mà nó không có. Em chào chị ạ. Dạ em chào chị ạ.